Ông chủ, rau của ông. 8 đồng. Được. Tiền đây. Lần sau lại ghé ủng hộ, được thôi. Ông chủ tới rồi. Rau tôi mới nhập về, còn tươi lắm, cần gì nào? Từ lâu tôi đã nghe nói phố đông chúng ta có một Tây thi bán rau. Này được gặp. Quả nhiên là thật. Ông chủ muốn gì cứ nói. Bà chủ, bán rau kiếm được mấy đồng? Tôi có 500 đồng. Mua bà. Thế nào? Ông chủ, tôi chỉ là người bán rau. Tôi không làm mấy chuyện này. Bà chủ, việc gì cũng có lần đầu mà. Được thư giãn, lại còn kiếm được tiền, sao lại không làm? Ta muốn xem ngươi có thể gọi ai đến đây. Ngươi không biết làm vậy là phạm pháp sao? Thả ra. Phạm pháp? Quách gia chính là ông trời của Trung Nguyên, còn sợ luật pháp gì chứ? Bà thấy tôi nói có đúng không? Phu nhân, các người là người của Quách gia. Các người canh chừng cho kỹ. Được. Thả ra. Vốn dĩ Quách quân thiếu gia muốn tha cho ngươi một con đường sống, muốn trách thì trách đứa con trai của ngươi, Tề Thiên. Hắn đã trở lại. Tề Thiên? Ai bảo hắn lại đắc tội với Quách quân thiếu gia chứ? Cuối cùng con cũng tìm được mẹ rồi. Trở về là tốt rồi, con trai. Trở về là tốt rồi. Mẹ, sau này mẹ không cần phải sống cuộc đời ẩn danh nữa. Có con ở đây, không ai dám làm hại mẹ đâu. Bá mẫu, chúng tôi sẽ bảo vệ bà. Tiểu Đông, không được. Thế lực Quách gia quá lớn, căn cơ của các người còn non nớt, không đấu lại được hắn đâu. Chúng ta chạy đi. Mẹ, hãy tin con. Con đã bảo mẹ sẽ bình an vô sự, thì nhất định sẽ bình an vô sự. Còn Quách gia, không còn là Quách gia kiêu ngạo như trước nữa rồi. Khẩu khí thật lớn. Người khó bảo toàn bản thân là người chứ. Tề Thiên, người đắc tội với điện chủ, phạm phải đại tội. Đừng nói là Quách gia chúng ta. Ngày mai tại đại hội thăng chức, điện chủ sẽ đích thân trừng phạt ngươi. Đến lúc đó, ngươi ngủm chắc rồi. Dạ Hân, nghe nói ba cô muốn gả cô cho một tên lao động phổ thông sao? Ba tôi đúng là có ý đó. Nhưng chỉ cần tối nay có thể kết thân với Tinh Nguyệt Vũ Thần thì tên lao động đó sẽ không còn cơ hội nào nữa. Mau nhìn kìa, tên lao động vị hôn phu của cô đến rồi. Không thể nào, 11 dặm xung quanh đây đều đã bị phong tỏa. Với thân phận của tên lao động đó, căn bản không xứng để vào đây. Tề Thiên, đứng lại. Sao anh vào được đây? Tôi đi bộ vào. Chỉ dựa vào thân phận lao động của anh bám đuôi chúng tôi vào đây đúng không? Bám đuôi các người, chẳng phải sao? Không có chúng tôi, với thân phận của anh, căn bản không xứng để vào. Nhân lúc chưa ai phát hiện, anh vẫn nên ngoan ngoãn quay về đi. Các người coi trọng bản thân mình quá rồi đấy. Tôi thấy là giọng điệu của các người quá ngông cuồng rồi đấy. Ngô thiếu. Tề Thiên, buổi tiệc hôm nay toàn là những người quyền quý. Họ bảo anh ra ngoài là sợ mùi hôi trên người anh làm phiền đến những nhân vật lớn. Toàn là những người quyền quý, chỉ là một lũ bất tài vô dụng thôi. Giọng điệu lớn lối thật. Anh có biết buổi tiệc hôm nay Tinh Nguyệt Vũ Thần cũng sẽ đến không? Ý của ngươi là Tinh Nguyệt Vũ Thần trong mắt anh cũng là hạng bất tài vô dụng sao? Cũng tạm được. Nếu không phải cô ta năn nỉ tôi đến, thì loại tiệc tùng tầm thường như thế này tôi căn bản chẳng thèm quan tâm.
Tề Thiên, anh đủ rồi đấy. Tinh Nguyệt Vũ Thần là thần tượng của tôi, không phải loại người như anh có thể phỉ báng được. Nếu họa từ miệng mà ra, liên lụy đến Thi gia, tôi sẽ không nương tay với anh đâu. Đồ thiển cận. Tề Thiên, nên biết thân biết phận. Vòng tròn không thuộc về mình thì đừng cố chen vào, càng không cần thiết phải tìm những cái cớ viển vông. Cho dù anh bước qua cánh cửa lớn của hội trường này, anh cũng vẫn là người khác thế giới với chúng tôi. Quả thực không phải người cùng một thế giới. Tuy nhiên, cũng tốt. Nhân cơ hội này, ta sẽ cho ngươi trực tiếp cảm nhận sự khác biệt giữa ngươi và chúng ta. Ngô thiếu, ý ngươi là... Không sai. Buổi tiệc khánh công lần này, mọi người đặc biệt vì Tinh Nguyệt Vũ Thần tổ chức một buổi lễ dân bảo vật để chúc mừng. Tề Thiên, không biết ngươi có chuẩn bị quà không? Chư vị, lễ dâng bảo vật chính thức bắt đầu. Mọi người nếu có bảo vật muốn dâng lên Vũ Thần, có thể đưa lên để chúc mừng Vũ Thần khải hoàn. Vương gia Hoài Quan ta đặc biệt dâng lên một bộ Kỳ Lân chiến giáp. Lý gia ta dâng lên chí bảo y dược, một cây tuyết liên ngàn năm. Thì gia ta dâng lên một miếng ngọc bội song ngư. Ngọc bội song ngư, thứ này đã lưu truyền hơn 2.000 năm. Đây chính là chí bảo. Thấy chưa? Bảo vật ngàn năm trong truyền thuyết. Ta nói tặng là tặng, còn ngươi vĩnh viễn cũng không thể nào lấy ra được. Đây mới chỉ là sự khác biệt giữa ngươi và Gia Hân. Sự khác biệt giữa ngươi và ta không thể với tới. Ngô Dụng ta đại diện Ngô gia dâng lên chí bảo Trung Nguyên thần kiếm Trung Nguyên Huyền Thiên. Trung Nguyên Huyền Thiên. Đây chẳng phải là món quà sinh nhật mẫu thân tặng ta năm xưa sao? Ta đã tìm kiếm nhiều năm vẫn không có kết quả. Thì ra món quà Giang Vũ Đồng nói đến chính là cái này. Hôm nay Vũ Thần đại nhân khải hoàn, cả thiên hạ cùng vui mừng. Ngô gia ta nguyện dâng lên chí bảo chỉ để chúc mừng Vũ Thần đại nhân khải hoàn. Đây chính là một trong 10 đại thần kiếm của Trung Nguyên. Ngô gia vậy mà ngay cả thần khí như vậy cũng nguyện dâng lên. Xem ra lần dâng bảo này, vị trí đầu tiên nhất định thuộc về Ngô gia rồi. Đương nhiên, hành động này của ta cũng là để nói cho kẻ tiểu nhân nào đó biết sự khác biệt giữa ngươi và ta. Giống như huyền thiết so với thần kiếm, chạm vào là vỡ. Tề Thiên, bảo vật của tất cả mọi người đều đã dâng lên hết rồi. Quà ngươi chuẩn bị đâu? Tên này ăn mặc nghèo mạt, chắc là đến tay không rồi. Tham gia tiệc khánh công của Tinh Nguyệt Vũ Thần mà không mang một món quà nào, thật là to gan. Tề Thiên, ngươi chẳng lẽ thật sự giống như bọn họ nói, đến tay không, không mang theo quà gì sao? Ngươi nói đúng, ta quả thực không có chuẩn bị. Về nói với Giang Vũ Đồng, ta rất thích món quà này. Từ hôm nay trở đi, Trung Nguyên Huyền Thiên vật về với chủ. Tề Thiên, ngươi có biết ngươi đang làm gì không? Đây là mẹ ta tặng cho ta làm quà, giờ ta để nó vật về đúng chỗ. Ta khinh, đây là của ta, tặng cho Vũ Thần đại nhân làm lễ mừng. Khi nào thì thành đồ của ngươi rồi?
Trong 3 giây. Ngươi mau bỏ thanh thần kiếm này xuống. Nếu ta không làm thì sao? Tề Thiên, ngươi đủ rồi đấy. Ở đây không phải chỗ cho ngươi làm loạn. Nể mặt phụ thân ta, ta có thể cầu xin cho ngươi lần cuối cùng. Không cần cầu xin cho ta. Giang Vũ Đồng tặng thanh kiếm này cho ta. Ngô Dụng thì không có quyền định đoạt. Được. Còn dám ăn nói ngông cuồng như vậy sao? Đừng trách ta vô tình. Đại nhân, ta có việc muốn bẩm báo. Việc gì? Ta muốn xin người trừng trị một kẻ. Chính là hắn, Tề Thiên. Hắn không chỉ cướp đoạt thần kiếm ta tặng cho Vũ Thần đại nhân, còn ở trước mặt mọi người công khai sỉ nhục uy nghiêm của Vũ Thần đại nhân. Đúng vậy. Lộc đại nhân xin người chủ trì công đạo. Mạo phạm Vũ Thần chẳng khác nào đánh vào mặt nhiều thế gia chúng ta. Kính xin đại nhân trừng trị, chém đầu tên tiểu tử này. Xin đại nhân trừng trị. Ý của ngươi là muốn ta xử tử hắn? Đại nhân, lẽ ra phải như vậy. Vậy ta sẽ trị tội ngươi trước. Đại nhân, ngươi nói vậy là có ý gì? Có ý gì? Vậy ta sẽ nói cho các ngươi biết. Tề Thiên là do Vũ Thần tối nay mời đến làm khách quý. Khách quý? Chưa từng nghe nói đến nhân vật này. Đại nhân, cho dù hắn là khách quý của Vũ Thần đại nhân thì hắn cướp đoạt bảo kiếm của ta. Điều này cũng không hợp quy củ. Vậy ta hỏi ngươi, ngươi đã tặng thần kiếm cho Vũ Thần, vậy Vũ Thần nếu đem thần kiếm tặng lại cho người khác, ngươi có ý kiến gì không? Quyền sở hữu thần kiếm là của Vũ Thần đại nhân, ta tất nhiên không dám có ý kiến gì. Nếu vậy, đừng tranh cãi nữa. Vũ Thần nghe nói Trung Nguyên Huyền Thiên là phối kiếm của Tề Thiên, còn là mẹ hắn để lại, vô cùng ý nghĩa, nên đặc biệt lệnh cho ta tặng thần kiếm cho hắn. Ngươi nói muốn lấy việc tặng kiếm để chứng minh sự chênh lệch giữa ngươi và ta. Vậy giờ kiếm này ở trong tay ta, xem ra sự chênh lệch của chúng ta khác một trời một vực. Không thể nào. Ngươi chỉ là một tên dân đen, sao ngươi có thể là thượng khách của Vũ Thần đại nhân? Chuyện này chắc chắn có điều mờ ám. Ngươi có ý gì? Ý ta là Tề Thiên tuyệt đối không thể là thượng khách của Vũ Thần đại nhân. Chuyện này chắc chắn là các ngươi thông đồng làm bậy, đúng không? Đúng. Ngô Dụng, lời đã nói ra, ngươi phải chịu trách nhiệm. Rõ ràng là các ngươi cấu kết với nhau, ngấm ngầm thông đồng, mục đích chính là để đánh cắp thần kiếm của ta. Ngu xuẩn. Tất cả đã bị ta vạch chân rồi. Đừng diễn nữa. Ta nói cho các ngươi biết, mưu đồ đoạt chí bảo, phỉ báng Vũ Thần, đây chính là trọng tội. Đợi Vũ Thần đại nhân giá lâm, ta nhất định sẽ đích thân bẩm báo với Vũ Thần đại nhân. Đến lúc đó, các ngươi không một ai chạy thoát. Chư vị, những lời ta vừa nói không phải là không có căn cứ. Lộc Y cùng với Tề Thiên cấu kết mưu đồ đoạt chí bảo, ta có bằng chứng xác thực. Bằng chứng? Không sai. Trước hết, trong danh sách khách quý của buổi tiệc khánh công lần này, căn bản không có tên của Tề Thiên. Kế đến, Thanh Huyền Thiên Trung Nguyên này là một trong 10 đại thần kiếm, ý nghĩa vô cùng trọng đại. Vũ Thần lại có thân phận tôn quý, không có lý nào lại ban tặng một món quà quý giá như vậy cho một tên dân đen chưa từng quen biết. Chứng cứ rành rành ra đó. Rõ ràng là các ngươi đang nói dối. Ngươi cười cái gì? Cười một tên hề nhảy nhót, chẳng lẽ không đáng sao? Ngươi cứ việc đi hỏi Giang Vũ Đồng, xem những gì ta nói có đúng sự thật hay không. Vẫn còn chối cãi sao? Chư vị, hôm nay mọi người đến tham dự tiệc khánh công chẳng qua là muốn thể hiện trước mặt Vũ Thần đại nhân. Còn bây giờ có một cơ hội tuyệt vời bày ra trước mắt chúng ta. Chỉ cần tóm được nghịch tặc mưu đồ chí bảo này, đợi Vũ Thần đại nhân đến, đó chính là một công lao lớn. Đúng vậy, Ngô thiếu gia nói chí phải. Hai người lừa gạt chí bảo, chúng ta sẽ đưa hai người lên đài thẩm phán. Lý gia ta xin góp một tay. Sự việc đã đến nước này, các ngươi còn gì để nói? Muốn giải thích sao? Vậy ta sẽ cho các ngươi một lời giải thích. Hắn, Tề Thiên,
chính là vị hôn phu của Vũ Thần, địa vị ngang bằng Vũ Thần. Coi như quý khách thì có gì không được. Làm sao có thể? Vị hôn phu chưa từng nghe nói qua. Vũ Thần khi nào có vị hôn phu rồi? Tốt lắm. Vì để bịt đầu mối, các người thật sự ngay cả lời gì cũng bịa đặt ra được. Các người có biết hay không, nếu lời này truyền đến tai Tinh Nguyệt Vũ Thần, các người sẽ có kết cục ra sao? Chẳng lẽ ngươi muốn chém đầu ta lần nữa? Phỉ báng Vũ Thần, có phải chỉ chém đầu một mình ngươi đơn giản như vậy đâu. Tất cả những người có liên quan đến việc này đều sẽ bị liên lụy. Nói đúng lắm. Nếu trước đó ta còn đang nghi ngờ, vậy bây giờ ta có thể khẳng định giữa các ngươi nhất định có người đang nói dối. Thì tiểu thư, lời này là ý gì? Nói ra không sợ mọi người chê cười. Tề Thiên và phụ thân tôi có quan hệ rất thân thiết, từng có hôn ước với tôi, coi như là nửa vị hôn phu của tôi. Nói như vậy, lời của Lộc đại nhân hoàn toàn là bịa đặt. Nói đúng lắm. Ta nói ra việc này cũng là muốn nói với mọi người, cướp đoạt bảo kiếm không liên quan gì đến Thi gia chúng tôi. Tề Thiên, ta thật sự thất vọng thay phụ thân mình. Người mà năm xưa ông ấy liều mình cứu giúp, không ngờ lại là một kẻ bịp bợm ba hoa trích chòe. May mà ta chưa từng thực hiện hôn ước với ngươi. Đến bây giờ ngươi vẫn không thấy rõ được sao? Ngươi, Dạ Hân, không cần nói nhiều với hắn nữa. Hắn đã phạm tội tay chơi, chắc chắn phải bị xử tử. Ngươi còn gì để nói nữa? Quả thật, ta phải giải thích một chút. Mối quan hệ giữa ta và Giang Vũ Đồng không thể gọi là vị hôn phu. Tốt lắm, ngươi cuối cùng cũng thừa nhận rồi. Chỉ là tất cả những điều này đều là do Giang Vũ Đồng tự mình đa tình. Chỉ có vậy thôi. Ngươi có biết hay không, câu nói mà ngươi vừa nói ra so với những gì đã nói trước đó, hậu quả càng nghiêm trọng hơn. Ta chỉ nói sự thật thôi. Ngươi tốt, sắp ngủ đến nơi rồi, còn dám mạnh miệng như vậy sao? Ta khuyên ngươi lập tức quỳ xuống đất nhận tội, đừng ép chúng ta ra tay. Ngươi cứ thử xem. Ngươi, Tinh Nguyệt Vũ Thần đến. Bái kiến Vũ Thần đại nhân. Đứng dậy đi. Vũ Thần đại nhân, người đến thật đúng lúc. Ta có việc quan trọng muốn bẩm báo với người. Nói. Ta muốn tố cáo phó tướng của người, Lộc Y, cấu kết với người ngoài mưu đồ trí bảo, chiếm đoạt trí bảo. Còn có cả Tề Thiên nữa. Hắn thật to gan lớn mật, trước mặt mọi người công khai bôi nhọ thanh danh của người. Hai tội cùng gộp, đáng bị xử tử. Xin đại nhân, người nhất định phải trị tội bọn chúng. Chúng sỉ nhục ta cái gì? Chúng nói, chúng lại dám nói Tề Thiên là vị hôn phu của người. Cái gì? Tề Thiên, hắn đã đồng ý sao? Chuyện này hắn quả thật không đồng ý. Nhưng mà đại nhân, Tề Thiên, hắn nói tất cả những điều này đều là ý kiến cá nhân của người. Không đồng ý. Đại nhân, người có ý gì vậy? Ta nói, việc này cứ thế bỏ qua đi. Không thể bỏ qua được. Không được đâu đại nhân. Hai người bọn chúng công khai phỉ báng thanh danh của người. Đây là phạm tội lớn. Sao hả? Ngươi đang dạy ta làm việc sao? Ta không dám. Vậy thì cút đi. Tề Thiên, ngươi có biết chống đối Trung Nguyên Huyền Thiên ta là trọng tội không? Nhưng mà Tề Thiên có ơn với ta, lại từng là chủ nhân của thanh phối kiếm này. Hôm nay ta sẽ đem thanh phối kiếm này tặng lại cho hắn. Các người ai có ý kiến? Không có. Chúng tôi không có ý kiến. Ngô Dụng, sỉ nhục khách quý của ta, phỉ báng phó tướng của ta. Ngươi còn gì để nói? Không phải, đại nhân, tất cả đều là bọn họ. Ta, đây. 5 ngày sau chính là ngày ta được thăng chức lên điện chủ vệ. Đến lúc đó sẽ có một buổi lễ thăng chức. Ta nhớ
Tư cách tổ chức lễ thăng chức là giao cho Ngô gia các ngươi đúng không? Đúng vậy, đại nhân. Vậy từ giờ trở đi không còn nữa. Đại nhân, tại sao vậy? Mắt cao hơn đầu, kiêu ngạo ngông cuồng, có thể tổ chức tốt buổi lễ thăng chức sao? Từ hôm nay trở đi, hủy bỏ tư cách tổ chức lễ thăng chức của Ngô gia. Chuyển giao cho Thi gia. Chúng tôi, đại nhân, không thể hủy bỏ được. Nếu cha tôi biết chuyện này, tôi về nhà chắc chắn ông ấy sẽ đánh tôi một trận mất. Đại nhân, vậy ngươi dám trái ý ta, chẳng lẽ không sợ ta xử ngươi sao? Đây là chứng nhận tổ chức lễ thăng chức của Vũ Thần. Buổi lễ thăng chức 5 ngày sau, hy vọng các ngươi tổ chức thật tốt. Tạ ơn đại nhân. Thi ra chúng tôi nhất định sẽ tận tâm giám sát. Đi thôi. Giang Vũ Đồng, lần này cảm ơn ngươi. Tư cách tổ chức của Thi gia, còn có thanh kiếm này, ta sẽ lấy đồ vật khác đổi với ngươi. Không cần đâu. Ai bảo ngươi là ân nhân cứu mạng của ta? Chúc mừng Thi tiểu thư được Vũ Thần đại nhân trọng dụng. Thi gia sau này nhất định sẽ một bước lên trời rồi. Đúng vậy, vị hôn phu của Thi tiểu thư còn là ân nhân cứu mạng của Vũ Thần đại nhân. Thi gia từ nay về sau sẽ có Vũ Thần đại nhân làm chỗ dựa vững chắc như vậy. Cảm ơn mọi người. Thi gia chúng tôi được Vũ Thần trọng dụng đều nhờ mọi người nâng đỡ. Tuy nhiên, Tề Thiên, hắn ta không phải vị hôn phu của ta. Hắn ta không đủ tư cách. Tề Thiên, có một khoảnh khắc ta thật sự tưởng rằng ngươi bản lĩnh thông thiên có thể khiến Vũ Thần đích thân tặng kiếm cho ngươi. Nhưng Vũ Thần ra mặt vì ngươi cũng chẳng qua là vì xưa kia ngươi từng cứu người. Nói trắng ra là chẳng qua ngươi chỉ là một tên phế vật mà thôi. Ngươi muốn nói là ta đang dựa dẫm vào quyền thế của nàng ta để cậy thế làm càn. Ngươi cũng coi như có chút tự biết mình. Tề Thiên, ngươi quá ngông cuồng rồi. Ngươi hoàn toàn có thể trừ lại một đường, nhưng ngươi lại nhất định phải đắc tội với Ngô Dụng. Điều này đối với ngươi không có chút lợi ích nào. Đàn ông nên chân thật mà sống, dùng sức lực của chính mình mà đứng lên. Dựa dẫm vào người khác mãi mãi chỉ là ảo ảnh. Ta hy vọng ngươi có thể hiểu được đạo lý này. Nếu ta nói cho ngươi biết ta dựa vào không phải là Giang Vũ Đồng, thậm chí ta còn cao hơn cô ta thì sao? Ngươi nghĩ ta sẽ tin sao? Hiện tại Thi gia đã được Vũ Thần coi trọng, chỉ cần giám sát tốt buổi tiệc thăng cấp của Vũ Thần lần này, nhất định sẽ vươn lên. Ngươi vĩnh viễn không bằng ta. Ta sẽ nói với cha ta hủy bỏ hôn ước của chúng ta. Ngươi tự lo liệu đi. Thi Gia Hân ơi là Thi Gia Hân, ngươi tưởng rằng một chức vị mới vào tinh điện là có thể làm chỗ dựa cho ngươi sao? Thôi được, có lẽ chúng ta có thể gặp nhau tại nghi thức thăng cấp. Sự việc là thế này, tư cách tham gia nghi thức thăng chức Vũ Thần từ Ngô gia chuyển sang tay Thi gia chúng ta, cũng coi như là trong cái rủi có cái may. Vậy nên việc dâng bảo vật này vẫn còn hiệu quả. Ít nhất chúng ta đã được Vũ Thần coi trọng, đúng không? Tuy nhiên, còn 5 ngày nữa là đến nghi thức thăng chức của Vũ Thần. Chúng ta nhất định phải dốc hết sức lực tổ chức thật tốt. Vì nghi thức thăng chức của Vũ Thần diễn ra thành công tốt đẹp, chúng ta uống một chút. Nghi thức thăng chức này đúng là không có vấn đề gì, nhưng hắn ta nhiều lần ăn nói ngông cuồng, xúc phạm Ngô thiếu. Lần này có Tinh Nguyệt Vũ Thần ra mặt giải vây cho hắn ta, nhưng lần sau kẻ bị liên lụy chính là Thi gia chúng ta. Phải đấy, Thi gia chúng ta bây giờ địa vị đã khác xưa rồi. Chuyện hôn sự của hai người bọn họ phải xem xét lại. Không được. Nếu không phải tại hắn ta hại Ngô thiếu bị giận cá chém thớt, Vũ Thần cũng sẽ không chuyển giao tư cách tổ chức cho Thi gia chúng ta. Thực ra vẫn là nhờ Gia Hân nhà chúng ta tặng ngọc bội song ngư mới có hiệu quả. Cha, nhân lúc anh ta có mặt ở đây, hãy nhanh chóng hủy hôn ước đi. Gia Hân.
Alo, xin chào, ai vậy? Thì Kiến Quốc phải không? Chính là tôi. Xin hỏi người là? Hoàng đế ngầm Hoài Quan. Lôi Lão Hổ. Ông hẳn đã từng nghe danh tôi rồi. Vâng, là Hổ gia. Xin hỏi người tìm tôi có việc gì? Tiểu Thi, 10 năm trước, ông đã cứu đứa trẻ bị bỏ rơi từ tay chúng tôi. Chuyện này, không biết ông còn nhớ không? Nhớ. Bây giờ, 10 năm đã trôi qua. Tội chọc giận Quách gia. Chúng ta nên tính toán cho rõ ràng. The film was translated and narrated by M Media. Thì ra tiêu rồi. Sao vậy? Cha, có chuyện gì vậy? Đã xảy ra chuyện gì? Các con, mau đi, lánh nạn đi. Chú, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Mau nói đi. 10 năm trước, tôi đã cứu hai mẹ con, Tề Thiên, vì vậy đã đắc tội với Quách gia. Bởi thế 10 năm qua, Quách gia không ngừng nhắm vào chúng ta. Tuy chỉ là trên phương diện kinh tế, nhưng cũng không quan trọng. Lần này, Quách gia đã để Lôi Lão Hổ đến đối phó với chúng ta. Bọn chúng, lần này chúng chơi thật rồi. Lôi Lão Hổ, ý ông là tên bá chủ thế giới ngầm Hoài Quan. Lôi Lão Hổ. Tiêu rồi. Lần này tiêu thật rồi. Tất cả là tại ông. Đang yên đang lành, ông cứu cái thằng vô dụng này làm gì? Thế này thì cả Thi gia chúng ta đều bị liên lụy rồi. Bây giờ bà nói những điều này thì có ích gì nữa? Giờ chúng ta phải nghĩ cách chứ. Thì thúc thúc, chú đừng lo. Chuyện này để con xử lý. Cậu xử lý? Cậu lấy gì mà xử lý? Cậu thật sự coi mình là thiếu chủ Quách gia một tay che trời sao? Lôi Lão Hổ này dựa vào Quách gia, ngay cả Ngô gia thế gia đứng đầu cũng không phải đối thủ của hắn. Tề Thiên, cậu quen biết Tinh Nguyệt Vũ Thần sao? Cậu nhờ cô ấy ra tay đi. Vô ích thôi. Mẹ, Tinh Nguyệt Vũ Thần này đã giúp cậu ta một lần rồi. Hơn nữa, Lôi Lão Hổ thế lực lớn mạnh, Tinh Nguyệt Vũ Thần này không thể nào vì chúng ta mà đi đắc tội với Lôi Lão Hổ đâu. Tề Thiên, cậu đi đâu vậy? Tôi đến Lôi gia, dùng hai tay này trấn áp con hổ đó. Đừng manh động, Tề Thiên, Lôi Lão Hổ không phải dễ đối phó đâu. Cậu ngồi xuống trước đi, chúng ta nghĩ cách khác. Ngồi xuống. Tề Thiên, cậu nói năng cho nó thực tế chút được không? Cậu đến trấn áp, lấy gì mà trấn áp? Lấy cái tay khuôn gạch của cậu sao? Đôi tay này của tôi không chỉ khuôn gạch, mà còn có thể một tay che trời. Một tay che trời, tôi thấy cậu hết thuốc chữa rồi. Ba, chúng ta vẫn nên nhanh chóng nghĩ cách khác đi. Thì thúc thúc, chú cứ yên tâm. Chỉ cần có con ở đây, Thi gia nhất định sẽ bình an vô sự. Nếu cậu thật sự có bản lĩnh này, vậy ta sẽ không can thiệp vào chuyện hôn sự của cậu và Gia Hân nữa. Mẹ. Thì thúc thúc, hãy tin tôi. Nếu không làm được vậy thì sau này cậu đừng hòng bước vào Thi gia nửa bước. Trung nguyên đệ nhất vũ thần Nhậm Ngã Hành, Vũ Thần Vệ, bái kiến điện chủ. Tổng tài gia sản đệ nhất thế giới Vũ Phi Phàm, bái kiến điện chủ. Bái kiến Tinh Điện điện chủ. Bái kiến Tinh Điện điện chủ. Tất cả đứng dậy đi. Không biết điện chủ lần này triệu tập có gì phân phó? Lôi Lão Hổ, các ngươi có ai quen biết? Lôi Lão Hổ là gia chủ Lôi gia, là một tay che trời của thế giới ngầm Hoài Quan, nhiều năm qua hoành hành bá đạo. Về việc này, điện chủ, năm đó trong quá trình vây bắt mẫu thân ta, có phải người này không? Đúng vậy.
Xem ra, sự nhẫn nhịn của ta trong khoảng thời gian này khiến bọn chúng tưởng rằng ta lại có thể giống như trước đây, tùy ý bị giày xéo. Vậy, ý của điện chủ là sau đêm nay không còn Lôi Gia nữa. Vâng. Đại nhân, có tin tức khẩn cấp. Chuyện gì vậy? Lôi Gia Lôi lão hổ tung ra tin tức. Vào ngày mai diệt trừ Thi gia. Tề Thiên nhận được tin tức, đã một mình đi tới Lôi Gia rồi. Cái gì? Hắn không biết Lôi lão hổ ăn thịt người, không nhả xương sao? Đại nhân, bây giờ phải làm sao? Đi, theo ta đến Lôi Gia. Nhưng mà vết thương của cô chưa lành. Nếu ta đến muộn một bước, hắn bất cứ lúc nào cũng sẽ gặp nguy hiểm đến tính mạng. Mẹ thật sự nghĩ cái tên vô dụng đó có thể giải quyết việc này sao? Làm sao hắn có thể giải quyết được chứ? Vậy Lôi lão hổ phải làm sao? Làm sao bây giờ? Làm sao ta biết phải làm sao chứ? Ngô gia, chúng ta có thể tìm Ngô gia giúp đỡ mà. Có lẽ chỉ có thể tìm bọn họ thôi. Ngài đã phát động lệnh tiêu diệt Thi gia. Không sai, là Quách quân thiếu gia đích thân căn dặn. Thi gia và Quách gia, tên phế vật bị vứt bỏ đó, đều phải ngủm cho ta. Nhưng mà diệt trừ Thi gia là chuyện ngày mai. Tối nay, trước tiên để chúng ta hưởng thụ một chút. E rằng các ngươi không có cơ hội này đâu. Ta còn tưởng là ai, thì ra là tên bị vứt bỏ này. Thế nào? 10 năm không gặp, cuộc sống lưu vong ở nước ngoài, mùi vị thế nào? Mùi vị cũng được. 10 năm không gặp, lá gan ngược lại béo lên không ít. Đơn thương độc mã mà dám xông vào địa bàn của ta, ngươi có biết không? Trên lệnh truy nã của ngươi ở Quách gia, tiền thưởng lên tới 50 triệu. 50 triệu. Bên ngoài có 500 tỷ mua đầu của ta, nhưng đến nay chưa có ai dám động. Khẩu khí thật lớn. Vốn dĩ ta muốn ngày mai săn bằng Thi gia xong sẽ bắt ngươi luôn thể, không ngờ ngươi lại tự tìm đến. Bây giờ quỳ xuống cho ta, gọi một tiếng ông nội. Ta có thể đối với Thi gia xử nhẹ. Ngươi cảm thấy ta đến để cầu xin ngươi, chứ còn gì nữa. Ngươi sai rồi. Lần này ta đến là muốn tính sổ rõ ràng với ngươi. Món nợ máu năm đó ghê gớm thật. Quả không hổ danh là thiếu chủ tiền nhiệm của Quách gia. Khí thế vừa rồi thật sự có chút khuynh đảo càn khôn. Tuy nhiên ta không thích lắm. Đánh gãy hai chân hắn, bắt hắn quỳ xuống nói chuyện với ta. Vâng. Gan to thật. Giang Vũ Đồng, sao cô ta lại đến đây? Lôi lão hổ, người thật to gan, dám ra tay trước mặt ta sao? Hóa ra là Tinh Nguyệt Vũ Thần. Nghe nói Tinh Nguyệt Vũ Thần nhan sắc tuyệt trần, hôm nay gặp mặt, quả nhiên danh bất hư truyền. Đã biết rồi, sao còn chưa mau đầu hàng? Giang Vũ Thần, ngươi không biết sao? Bát Tề Thiên là mệnh lệnh của Quách gia. Vậy thì sao? Quách quân thiếu gia đã sớm đoán được ngươi sẽ ra mặt ngăn cản, nên đã đặc biệt phái Hắc Bạch Song Sát đến. Tinh Nguyệt Vũ Thần đã lâu không gặp. Hắc Bạch Song Sát, không sai, cả hai đều là cường giả. Bên ngoài còn có hàng chục cao thủ. Ta đoán Giang Vũ Thần ngươi cũng không có năng lực lấy một địch trăm. Giang Vũ Thần,
Ta cho ngươi hai lựa chọn. Thứ nhất, ngươi rút lui ngay bây giờ, từ nay về sau làm thượng khách của Quách gia. Thứ hai, một mình giao chiến với hai cường giả. Ta hoàn toàn trở mặt với Quách gia. Tự ngươi lựa chọn đi. Đại nhân, hôm nay ta nhất định phải đưa Tề Thiên đi. Xem ra ngươi đã chọn con đường thứ hai. Vậy thì đừng trách ta vô tình. Lên. Xem ra danh hiệu của Giang Vũ Đồng ngươi chỉ là hư danh thôi. Dưới tay Hắc Bạch song sát, ngươi cũng không đỡ nổi một chiêu. Đắc ý cái gì? Nếu không phải đại nhân của chúng ta bị thương, đám tạp nham các ngươi hôm nay đều phải ngủm ở đây. Vậy sao? Ta đang đứng trước mặt ngươi đây. Ngươi có thể làm ta bị thương dù chỉ một chút không? Tuy nhiên, đối xử như vậy với một tinh nguyệt nữ thần như Hoa Như Ngọc, quả thật có chút đáng tiếc. Ngươi muốn làm gì? Không làm gì cả. Bây giờ ta đang hơi bực mình. Chi bằng để ngươi giúp ta hạ hỏa. Lôi lão hổ, ngươi chỉ còn sống được 1 phút nữa. Ngươi không nói ta cũng quên mất ngươi rồi. Thế nào? Ngươi còn muốn anh hùng cứu mỹ nhân sao? Anh hùng cứu mỹ nhân, ta không hứng thú. Nhưng nàng ấy tặng ta một món quà, ta phải trả lại. Xem ra tên bị ruồng bỏ như ngươi cũng không phải là vô dụng. Ngươi vẫn có chút bản lĩnh. Thả bọn họ ra cho ta. Tề Thiên, cũng coi như ngươi còn chút lương tâm. Tề Thiên, đừng lo cho tôi, huynh đi trước đi. Chúng ta không cần phải đi. Kẻ phải đi là bọn chúng. Não ngươi bị uống nước rồi sao? Không ai được phép rời khỏi đây. Hai vị cường giả, lấy mạng chúng cho ta. Nhậm đại nhân tới. Nhậm đại nhân, ngài sao lại tới đây? Lôi lão hổ, hành hung lấy mạng người, ngỗ nghịch chủ thượng, tội ác tày trời. Hôm nay ta thay mặt tinh điện trục xuất ngươi. Nhậm đại nhân tha mạng. Đại nhân, rốt cuộc chuyện này là sao? Người của thần điện sao lại đột nhiên đến đây? Tinh điện là thần điện đệ nhất thiên hạ, ngoại trừ vị điện chủ vô thượng kia, không ai có thể ra hiệu lệnh tinh điện vệ. Người cho rằng điện vệ là do hắn gọi tới. Hắn làm sao có thể có bản lĩnh lớn như vậy? Tề Thiên, ngươi nói thật đi. Ngươi có phải là... Thật không dám giấu, ta chính là tinh điện điện chủ mà các ngươi vừa mới nhắc đến. Đừng có giỡn mặt với ta. Điện chủ là người, ngay cả đại nhân chúng ta cũng phải cả đời theo đuổi thần tượng, giống như ngươi ở trong công trường làm công nhân. Điện chủ cũng có lý do bất đắc dĩ phải làm thợ hồ mà. Thôi được rồi, ngươi không muốn nói thì ta cũng không ép ngươi. Nhưng mà ngươi nhớ kỹ, sau này đừng giả làm điện chủ. Đây chính là đại kỵ. Hơn nữa mấy ngày nữa, đại nhân chúng ta sắp thăng cấp điện vệ, trở thành một phần của tinh điện. Nếu chuyện ngươi mạo danh điện chủ bị người khác phát hiện, thì con đường làm quan của đại nhân chúng ta sẽ bị ảnh hưởng. Thời gian không còn sớm nữa, ta sẽ đem chuyện tối nay báo cáo lên trên. Ta đi trước đây. Khoan đã. Tối nay, mặc dù nói ngươi không giúp được gì, nhưng xả thân cứu người, tấm chân tình này vẫn khiến ta rất cảm động. Ngươi hãy cầm lấy ngọc bội này, đến lúc cần thiết nó có thể cứu ngươi một mạng. Tặng cho ta sao? Vậy ta xin nhận.
Đại nhân, tôi vẫn không hiểu tại sao người của thần điện lại đến đây. Không hiểu thì đừng nghĩ nữa. Cách hành sự của người thần điện vốn dĩ khó mà đoán được. Có thể là bởi vì vị thần điện điện chủ kia gần đây đã đến Hoài Quan, thuận tiện thanh trừ luôn xảo huyệt. Đại nhân, cô vẫn còn nghĩ đến tên công nhân đó sao? Lần này vì cứu hắn, cô suýt nữa rơi vào nguy hiểm. Đến cuối cùng lại chỉ tặng một miếng ngọc rách. Theo tôi thấy, hắn ta đúng là đồ xúi quẩy. Thôi nào Lộc Y, cô đừng nói hắn như vậy nữa. Cô có thấy miếng ngọc này cũng khá đẹp không? Tiêu rồi. Tinh Nguyệt Vũ Thần lừng lẫy lại trở thành kẻ si tình. Tại sao lại trễ 3 phút? Xin lỗi, thuộc hạ làm việc không hiệu quả. Đã hỏi ra tin tức gì về mẹ tôi chưa? Đã thẩm vấn thuộc hạ của Lôi lão hổ, nhưng mà hiện tại vẫn chưa có manh mối. Tiếp tục thẩm vấn. Vâng. Đúng rồi, Lôi gia bây giờ có phải có rất nhiều bất động sản thuộc trạng thái vô chủ không? Đúng vậy. Người giúp ta sắp xếp lại. Đến lúc báo cáo với Thi gia rồi. Đã hiểu. Thì thúc thúc, xảy ra chuyện gì vậy? Tề Thiên, ngươi xem cái này đi. Đây là thư thông báo mà các doanh nghiệp gửi cho chúng ta. Không biết vì sao, các doanh nghiệp vốn hợp tác với chúng ta đột nhiên lại quay lưng hết, hủy bỏ hợp tác với chúng ta. Giờ đây tập đoàn Thi thị chúng ta, toàn bộ chuỗi vốn đều bị cắt đứt. Ngươi nói xem phải làm sao bây giờ? Chẳng phải tất cả đều tại cái đồ vô dụng nhà ngươi sao? Tại tôi. Tại ngươi bị Quách gia truy nã, hại Thi gia bị liên lụy. Quách gia đã tung tin cấm bất kỳ doanh nghiệp nào hợp tác với chúng ta. Ngươi còn nói tất cả những chuyện này không phải tại ngươi. Ngươi mới về được mấy ngày đã gây ra bao nhiêu tai họa cho Thi gia chúng ta rồi. Lão Thi, ta thấy ngươi nên nhanh chóng đoạn tuyệt quan hệ với tên sao chổi này đi. Nếu không, Thi gia chúng ta sẽ thật sự tiêu đời. Đủ rồi. Hai người nói chuyện kiểu gì vậy? Tề Thiên dù sao cũng là người tôi đã chứng kiến trưởng thành. Hơn nữa, Thi gia chúng ta cũng nhờ năm xưa được Tề tiểu thư chỉ điểm mới có được thành tựu ngày hôm nay. Giờ gặp chút vấn đề liền đổ hết lên đầu Tề Thiên. Ra thể thống gì, cha? Nếu không phải tại hắn, chuỗi vốn của chúng ta làm sao lại bị cắt đứt? Thời gian dài thêm nữa nhất định sẽ phá sản. Còn im miệng. Tề Thiên, hôm nay gọi ngươi đến đây là muốn mọi người cùng nhau nghĩ cách, xem có biện pháp nào có thể vượt qua khó khăn này không? Thúc thúc, chuyện này để con giải quyết. Ngươi giải quyết? Ngươi giải quyết kiểu gì? Bằng cái miệng của ngươi sao? Quách gia là đệ nhất thế gia Trung Nguyên, bọn họ muốn phòng sát chúng ta. Trung Nguyên sẽ không còn doanh nghiệp nào hợp tác với chúng ta nữa. Muốn tập đoàn Thi thị thoát khỏi vòng vây phong sát, ngay cả Ngô gia cũng không làm được. Phải đó. Tề Thiên, nếu có biện pháp gì thì mau nói ra đi, để chúng ta cùng nhau nghiên cứu tính khả thi của nó. Biện pháp thật ra rất đơn giản. Hôm sau là hội đấu thầu của tập đoàn Thiên Thịnh. Họ sẽ đưa ra một đơn hàng trị giá 100 tỷ. Chúng ta chỉ cần giành được đơn hàng này, vấn đề của Thi gia sẽ được giải quyết dễ dàng. Tập đoàn Thiên Thịnh, đó là đệ nhất tập đoàn Trung Nguyên. Vốn liếng của họ đủ để lật đổ một quốc gia. Hội đấu thầu của họ, các ông lớn thương giới tụ họp đông đủ. Tất cả mọi người đều đang nhắm vào dự án 100 tỷ đó. Tề Thiên, ngươi dựa vào cái gì mà giành được? Tề Thiên, chúng ta gọi ngươi đến đây là để con nghĩ cách chứ, không phải để con ở đây khoác lác. Gì thôi, con có khoác lác gì đâu. Thật không giấu gì. Ngay vừa rồi con đã nói chuyện với tổng giám đốc tập đoàn Thiên Thịnh Vũ Phi Phàm rồi, bảo cậu ta giành suất trúng thầu lần này định trước cho Thi gia. Đến giờ anh vẫn chưa từ bỏ ý định đó sao? Nói ra loại lời nói dối này. Lão Thi, tôi vẫn nói câu đó, mọi chuyện của Thi gia chúng ta đều là do thằng nhãi này gây ra. Nếu nó không giải quyết được thì sớm cắt đứt quan hệ với nó đi. Đúng đó, ba đã từng cứu hắn suýt nữa khiến Thi gia chúng ta tan cửa nát nhà. Thật là ân đền oán trả. Thôi được rồi, mọi người bớt nói vài câu đi. Mọi người có cách nào không? Nếu không có cách nào thì cứ làm theo cách này. Dạ Hân, buổi đấu thầu ngày mai con đi cùng Tề Thiên. Nghe rõ chưa? Tề Thiên, theo ý ba tôi đã gửi hồ sơ dự thầu trước.
cho tập đoàn Thiên Thịnh rồi. Nhưng tôi nói cho anh biết, buổi đấu thầu lần này, thì ra chúng ta cơ hội rất mong manh. Tôi cũng chẳng mong anh có thể làm tôi bất ngờ. Chỉ mong lát nữa vào đó, anh bớt nói vài câu. Đừng để tôi mất mặt trước bàn dân thiên hạ. Tôi đã nói rồi, lần này thi ra sẽ trúng thầu. Mọi người không tin tôi đến vậy sao? Chưa nói đến việc anh hoàn toàn không có năng lực này, cứ nói đến việc trước đây anh đã lừa tôi nhiều lần như vậy. Anh nghĩ tôi còn tin anh sao? Là cổ đông đứng sau của tập đoàn Thiên Thịnh, tôi còn không có khả năng quyết định một đơn hàng nhỏ này sao? Tôi đã bảo mùi chua loét từ đâu ra. Thì ra là mày, thằng khốn nạn này lọt vào đây. Dạ Hân, tham gia buổi đấu thầu, sao cô lại mang tên vô dụng này vào đây làm gì? Chẳng phải ba tôi nhất quyết bắt Tề Thiên đến đây sao? Tên nhu nhược này còn nói xuất trúng thầu lần này định trước cho thi ra chúng ta. Vậy sao? Thằng nhãi danh, mày to gan thật đấy. Sao tôi nhớ có người cá cược với tôi thua rồi. Theo như lời cá cược thì bây giờ phải gọi tôi một tiếng ba. Tề Thiên, đừng quá đáng quá. Có người muốn nuốt lời sao? Ngô thiếu gia, chuyện này là sao vậy? Không có gì, chỉ là thua cá cược thôi mà. Ngô Dụng tôi luôn giữ chữ tín, dám làm dám chịu. Ba. Tề Thiên, đừng đắc ý quá sớm. Không phải anh nói buổi đấu thầu định trước cho thi ra sao? Hôm nay có thể sẽ nằm ngoài dự đoán của cậu đấy. Ngô thiếu, ý cậu là gì? Dạ Hân, buổi đấu thầu lần này quả thực đã được định trước rồi. Nhưng không phải thi ra, mà là Vương gia Kinh Thành. Nói đúng lắm. Suất lần này đã được định trước cho Vương gia nhà tôi. Còn thi ra nhà cậu tuyệt đối không có bất kỳ cơ hội nào. Vương thiếu, cậu cuối cùng cũng tới rồi. Mau ngồi vào vị trí. Mời ngồi vào vị trí. Tề Thiên, tôi từng nghe nói về cậu, kẻ từng bị Quách gia đuổi ra khỏi nhà. Phế vật thiếu gia. Sao hả? Rời khỏi Quách gia rồi, là bám víu vào thi gia sao? Vương gia Kinh Thành, ngài là Vương thiếu gia của Vương gia đúng chứ? Điện chủ đại nhân đã điều tra rõ ràng. Năm đó, những kẻ vây bắt ngài và chủ mẫu bao gồm Quách gia, Lôi gia, còn có Vương gia. Vương gia bất quá cũng chỉ là một con chó của Quách gia thôi. Cho dù Vương gia nhà tôi là một con chó của Quách gia thì đã sao? Dù sao dự án đấu thầu hôm nay không thuộc về thi gia các người, mà thuộc về Vương gia tôi. Tề Thiên, tôi đã nghe nói từ lâu rồi. Hiện giờ có rất nhiều doanh nghiệp đang nhắm vào thi gia. Thi gia đang rất cần đơn hàng này. Còn Vương gia là thế gia đứng thứ 3 ở Kinh Thành, lại có Quách gia làm chỗ dựa. Cậu muốn cạnh tranh với Vương thiếu gia, quả thực là châu chấu đá xe. Đừng nói là Vương gia, cho dù là Ngô gia và Quách gia liên kết với nhau, buổi đấu thầu hôm nay cũng do tôi quyết định. Mọi người, hoan nghênh mọi người đã đến buổi đấu thầu lần này. Phương án đấu thầu của mọi người đều đã nhận được. Tiếp theo sẽ công bố danh sách trúng thầu. Mời mọi người an tọa. Tề Thiên, nói xuông, chẳng phải là bản lĩnh gì. Người được định trước trong cuộc bỏ phiếu lần này là ai, lập tức sẽ rõ thôi. Tề Thiên, bây giờ buổi đấu thầu đã bắt đầu rồi. Trước đó cậu thề thốt nói sẽ để thi ra chúng ta được trúng thầu. Tuy tôi không tin chút nào, nhưng bây giờ cậu có cách gì, mau chóng thi triển đi, muộn nữa thì không kịp đâu. Cô yên tâm, tôi nói là thi ra thì chính là thi ra. Chúng ta chỉ cần chờ đợi là được rồi. Thế nhưng thằng danh con nói khoác mà không biết ngượng. Trương Dương, mau công bố đi. Được,
Tôi tuyên bố, doanh nghiệp trúng thầu dự án trăm tỷ của tập đoàn Thiên Thịnh lần này là Vương gia Kinh Thành. Chúc mừng thiếu chủ Vương gia đã giành được dự án trăm tỷ, sau này nhất định sẽ càng tiến xa hơn nữa. Đúng vậy. Tề Thiên, đây chính là cái định trước mà cậu nói với tôi sao? Anh họ, đây là thứ cậu muốn, giờ là của cậu rồi. Đồ cờ hó mất chủ, thấy chưa? Dự án trăm tỷ này thuộc về Vương gia ta. Còn Tề Thiên ngươi muốn để Thi gia trúng thầu, còn lâu mới đủ tư cách. Vương thiếu nói đúng. Dạ Hân, tôi khuyên cô nên sớm nói với bá phụ, để ông ấy nhận rõ hiện thực. Cô cũng nên sớm rời xa cái tên vô dụng này đi. Tề Thiên, anh luôn miệng nói sẽ báo ơn chúng tôi, nhưng anh đã làm gì? Tôi cầu xin anh, hãy tha cho chúng tôi. Tề Thiên, nghe thấy chưa? Anh chính là sao chổi, đắc tội với Quách gia. Trên đời này sẽ không ai dám chứa chấp anh đâu. Biết tại sao anh không thể trúng thầu không? Bởi vì Vương thiếu đã sớm cùng với tổng giám đốc Trương của tập đoàn Thiên Thịnh chi nhánh Hoài Quan dàn xếp xong xuôi rồi. Danh sách trúng thầu lần này, Tề Thiên, thấy chưa? Quách gia đã tuyên bố muốn cô lập Thi gia. Vậy thì toàn bộ doanh nghiệp trên thế gian này sẽ không có một ai hợp tác với các người, kể cả tổng giám đốc khu vực phía Bắc Hoài Quan của tập đoàn Thiên Thịnh, phải không? Tôi đang nghĩ khi anh đưa tư cách trúng thầu này cho Vương gia, anh có hỏi qua Vũ Phi Phạm không? Vũ tổng bận nhiều việc, đã sớm giao toàn quyền cho tôi rồi. Hội nghị đấu thầu lần này tôi toàn quyền quyết định. Tôi nói là của Vương gia thì nó phải là của Vương gia. Tề Thiên, dự án của tập đoàn Thiên Thịnh hiện đang nằm trong tay tôi. Thi gia đã mất đi cơ hội cuối cùng rồi. Bây giờ anh hãy đi quỳ xuống cầu xin Quách thiếu. Thi gia nói không chừng còn có thể có một tia hy vọng đấy. Nói hay lắm. Dạ Hân, cô về nói với bá phụ đi. Bây giờ chỉ có Ngô gia chúng tôi mới cứu được cô. Đây là cơ hội duy nhất của các người. Ngô gia các người chẳng qua chỉ là một con cờ của Quách gia thôi. Tôi đã nói rồi, có tôi ở đây, Thi gia sẽ bình an vô sự. Vũ Phi Phạm, tôi cho anh 3 phút, lập tức đến đây. Tề Thiên, anh nghĩ muốn lừa chúng tôi chỉ bằng một cuộc điện thoại thôi sao? Đừng giở trò mèo nữa. Đúng vậy, Vũ tổng của chúng tôi là tổng giám đốc tập đoàn Thiên Thịnh, có chỗ dựa là Tinh Điện. Dậm chân một cái, cả giới thương nghiệp đều phải rung chuyển. Với thân phận của hắn, ngoại trừ vị điện chủ vô thượng kia, không ai dám sai khiến hắn. Ngươi nghĩ ngươi là vị điện chủ vô thượng đó sao? Còn 2 phút. Ngươi xem, còn ở đây diễn nữa. Cũng được. Tề Thiên, 2 phút sau đủ ký hợp đồng rồi. Nhìn cho kỹ. Bây giờ đơn hàng trăm tỷ của tập đoàn Thiên Thịnh đã được ký rồi. Đã được ký tên của thiếu chủ Vương gia ta rồi. Bây giờ đã hoàn toàn thuộc về Vương gia ta. Với ngươi không có quan hệ gì. Còn 1 phút. Alo, ba. Bỏ phiếu đã kết thúc rồi. Tề Thiên đang lừa ba. Bây giờ muốn bảo toàn thì trục xuất Tề Thiên ra khỏi Thi gia. Tề Thiên, ba ta đã đồng ý rồi. Từ giờ trở đi, chúng ta trục xuất ngươi ra khỏi Thi gia. Tề Thiên, đây gọi là tội đáng phải chịu. Đắc tội với Quách gia, đây chính là kết cục của ngươi. Tề Thiên, ngươi đừng trách ta vô tình. Muốn trách thì trách ngươi là sao chổi. Hơn nữa lại toàn nói dối. Lần đấu thầu này cũng không lấy được. Được rồi, hết giờ. Tổng giám đốc điều hành tập đoàn Thiên Thịnh Vũ Phi Phạm đến. Vũ tổng,
sao ngài lại đến đây? Trương Dương, người thật to gan. Nếu ta không đến, bầu trời của Hoài Quan sẽ bị ngươi đâm thủng mất. Không phải. Vũ Tổng, đây là ý gì? Ý gì? Mấy người các ngươi cấu kết với nhau chiếm đoạt đơn hàng. Ngươi nghĩ ta không biết sao? Cái này, Trương Dương, ta hỏi ngươi, khi nào ta đã dặn ngươi đem dự án này định trước cho Vương gia? Ta The film was translated and narrated by M Media. lạm dụng chức quyền, cấu kết với người ngoài, làm tổn hại lợi ích của công ty. Trương Dương, ngươi không xứng làm nhân viên của tập đoàn Thiên Thịnh ta. Từ giờ trở đi, tước bỏ chức vụ tổng giám đốc chi nhánh của ngươi từ tập đoàn Thiên Thịnh của ta. Khai trừ ta. Ngoài ra, theo thỏa thuận của công ty, kẻ gây tổn hại lợi ích của công ty phải bồi thường gấp đôi lợi ích của công ty. Ngươi đem đơn hàng trăm tỷ này tự ý giao cho Vương gia. Số tiền bồi thường này sẽ do ngươi bồi thường. Ta làm sao bồi thường nổi? Là ngươi bảo ta giao dự án cho ngươi. Số tiền này ngươi trả đi. Cút. Đơn hàng là ngươi đưa, liên quan gì đến ta? Ta là ngươi bảo ta định trước dự án cho ngươi, bây giờ ngươi lại bảo ta trả số tiền này. Ta nói cho ngươi hay, số tiền này nếu ngươi không đưa, ta sẽ vạch trần tất cả chuyện ngươi đã làm, cho ngươi ngồi tù cả đời. Ngươi đừng manh động. Vũ Tổng, tôi xin lỗi ngài, là tôi bị lợi ích làm mờ mắt. Đây là đơn đặt hàng của quý công ty, tôi trả lại cho ngài. Nhưng trên này lại ký tên thiếu chủ Vương gia. Theo quy định, số tiền vi phạm hợp đồng còn lại ai sẽ trả? Vũ Tổng, ngài không thể làm vậy. Tôi sai rồi, tôi xin lỗi ngài. Tôi đáng bị xử tử, còn không mau quỳ xuống. Ngươi muốn tự mình bồi thường tiền vi phạm hợp đồng sao? Vũ Tổng, chúng tôi biết lỗi rồi, xin ngài rủ lòng thương xót tha cho chúng tôi một lần. Đúng vậy, xin ngài. Ta tha thứ cho các ngươi cũng vô dụng thôi. Đơn hàng này vốn dĩ thuộc về Thi gia. Nếu ngươi thật sự cần ta rủ lòng thương thì nên lấy lòng Thi gia. Tề Thiên, là chúng tôi có mắt như mù. Chúng tôi không nên tham lam đơn hàng vốn không thuộc về mình. Xin ngài tha cho chúng tôi một lần. Phải đó, Tề tiên sinh, chúng tôi nào có nhiều tiền như vậy. Ngài trước đó không phải nói dự án này đã được định trước cho các ngài rồi sao? Còn muốn Thi gia ngủm không có chỗ chôn. Thiếu chủ Vương gia ngươi thần thông quảng đại, ta đâu có quyền làm chủ thay ngươi. Tề Thiên, tất cả là do Quách gia xúi giục chúng tôi đối phó với ngài. Chúng tôi vô tội, xin ngài tha cho chúng tôi lần này. Thi tiểu thư, Vương gia chúng tôi sẽ không cô lập Thi gia nữa. Chúng tôi lập tức phái người rót vốn 10 tỷ cho tập đoàn Thi thị mà không cần hoàn trả. Xin cô hãy nói giúp tôi vài lời. Chuyện này, ngươi nghĩ Thi gia sẽ để tâm đến chút lòng thành ít ỏi này của ngươi sao? Vũ Tổng, trước đây Vương gia muốn cô lập Thi gia, ta đề nghị lấy gậy ông đập lưng ông. Được, cứ làm theo ý Tề tiên sinh. Tiền vi phạm hợp đồng Vương gia nợ không cần trả nữa. Nhưng mà ta tuyên bố, từ giờ trở đi, tập đoàn Thiên Thịnh cắt đứt mọi hợp tác với Vương thị. Bất kỳ doanh nghiệp nào dám qua lại với Vương thị chính là đối đầu với tập đoàn Thiên Thịnh của ta. Tất cả đều chấm dứt rồi, bị tất cả các tập đoàn trên thế giới cô lập. Vương gia ta chắc chắn xong đời rồi. The film was translated and narrated by M Media. Thi tiểu thư, cô là người trúng thầu của buổi đấu thầu này. Đây là đơn đặt hàng mới nhất, xin cô nhận cho. Tôi tuyên bố, buổi đấu thầu này chính thức kết thúc. Vũ Tổng, nhưng tôi có một việc không hiểu. Buổi đấu thầu lần này tốt hơn Thi gia chúng tôi, có rất nhiều người, tại sao lại chọn chúng tôi? Thi tiểu thư nói đùa rồi. Thi gia các người có một nhân vật lớn giúp đỡ.
tiềm năng vô hạn. Ngoài ra, những đại gia tộc này cũng chỉ là con rối của Quách gia thôi. Đối tượng hợp tác của tập đoàn Thiên Thịnh chúng tôi tuyệt đối không thể là con rối bị người khác điều khiển. Thì ra là vậy. Không ngờ Thi gia chúng tôi thực sự đã có được hợp đồng này. Lần này Thi gia chúng tôi được cứu rồi. Cảm ơn Vũ tổng. Thi tiểu thư đã nhận được đơn đặt hàng rồi. Chúng tôi xin phép cáo lui trước. Vừa nãy con gọi điện nói Thi gia chúng ta bị loại rồi. Mẹ, đúng vậy. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Sự việc không phải như vậy. Mày im miệng, đồ vô dụng. Thi gia chúng ta rơi vào tình cảnh như ngày hôm nay không phải đều là nhờ mày ban cho sao? Lão Thi, ông đã nghe con gái nói rồi. Bây giờ có thể giải quyết phiền phức này chỉ có một cách. Đó chính là đuổi hắn ra khỏi Thi gia vĩnh viễn. Bà đừng nói nữa. Chuyện này không thể trách Tề Thiên. Chúng ta hãy nghĩ cách khác. Còn có thể có cách nào nữa? Tất cả các doanh nghiệp ở Trung Nguyên không một ai không nghe theo Quách gia. Buổi đấu thầu lần này là cơ hội duy nhất của chúng ta. Bây giờ cũng hỏng bét rồi. Thi gia chúng ta đã không còn đường sống. Nhưng dù sao Tề Thiên là người tôi đã chứng kiến trưởng thành. Nó cũng là con của tôi mà. Con cái gì? Nó chỉ là một đứa con hoang nhặt về. Bà, sao ông có thể vì nó mà nhìn Thi gia chúng ta lâm vào cảnh khốn khó chứ? Tề Thiên, con cũng đừng trách gì thôi. Vốn dĩ mẹ con có ơn với Thi gia tôi. Chúng tôi kêu mang con cũng không có gì. Nhưng bây giờ con đối với Thi gia chúng tôi chính là một gánh nặng. Vậy nên vẫn mong con rời khỏi Thi gia chúng tôi. Bá mẫu, bà vừa mới đến liền nói một tràng dài như vậy. Sao bà có thể chắc chắn lần này Thi gia không nhận được thầu dự án này? Vậy thì sao? Trong điện thoại Gia Hân đã nói rất rõ ràng. Lần này trúng thầu là Vương gia ở Kinh Thành. Ngươi còn tưởng Gia Hân, con nói có đúng không? Má, đừng nói nữa. Thật mất mặt. Mất mặt cái gì? Không làm được chính là không làm được. Kẻ đáng xấu hổ phải là Tề Thiên. Má nhìn cái này đi. Đây là... Tề Thiên nói đúng. Lần này trúng thầu là Thi gia chúng ta. Tề Thiên, dì vừa rồi chỉ là đùa cháu thôi. Dì biết cháu có bản lĩnh mà. Bá mẫu, vừa rồi bà cứ đuổi tôi đi. Làm gì có, toàn là lời nói đùa thôi. Nói đùa? Lão Thi, ông mau nhìn xem. Lần này Thi gia chúng ta thật sự là phất lên rồi. Tề Thiên, chú đã không nhìn lầm cháu. Cháu quả nhiên không làm mẹ cháu mất mặt. Thì thúc thúc, năm đó ông đã cứu tôi và mẹ tôi. Bây giờ tôi đến giúp đỡ mọi người là điều nên làm. Ba, mọi người nhầm rồi. Người giúp chúng ta căn bản không phải là Tề Thiên. Con gái, ý con là gì? Vũ tổng đã nói rồi. Lý do chúng ta có thể trúng thầu không phải vì tập đoàn Thiên Thịnh nhìn chúng ta có thể mang lại bao nhiêu lợi ích, mà là vì chúng ta không có cổ phần của Quách gia, sẽ không bị Quách gia khống chế. Nói trắng ra, lý do chúng ta có thể trúng thầu hoàn toàn là vì Thi gia chúng ta có địa vị đặc biệt, chẳng liên quan gì đến Tề Thiên cả. Chuyện này thì ra là vậy. Tao đã bảo mà cái đồ vô dụng, làm sao mà có năng lực mang được đơn hàng về cho chúng ta. Tình cảm toàn là mèo mù vớ cá rán. Mèo mù vớ cá rán. Đúng vậy, anh hoàn toàn chẳng làm gì cả. Không phải mèo mù vớ cá rán thì là gì? Vũ tổng đã nói, đơn hàng này hoàn toàn là do Thi gia chúng ta có thân phận đặc biệt, và phía sau chúng ta có một nhân vật lớn chống lưng. Má nói xem nhân vật lớn này là ai vậy? Nhân vật lớn chống lưng cho Thi gia chúng ta, theo lý mà nói, nhà chúng ta bây giờ đang trao đảo, bị Quách gia nhắm vào, nhưng chẳng có nhân vật lớn nào dám đối đầu trực tiếp với Quách gia. Lão Thi, ông nói xem đây là ai? Không biết. Thì thúc thúc, nhân vật lớn mà Vũ Phi Phạm nói đến chính là tôi. Ta khinh, nói khoác không biết ngượng. Đến Vũ tổng cũng phải coi trọng.
thân phận ít nhất cũng phải ngang hàng với trời. Một tên công nhân, khuân vác ở công trường, còn dám xưng là nhân vật lớn. Tề Thiên, ngươi có biết tại sao ta ghét ngươi không? Chẳng phải vì ngươi thân phận thấp hèn, mà là bởi vì vĩnh viễn không nhìn rõ địa vị của mình. Khoác lác, không biết hối cải. Ta chỉ nói chuyện đúng vào vấn đề thôi. Ngươi còn giả vờ. Ba, người như hắn ở lại Thi gia sớm muộn cũng có vấn đề. Con thấy vẫn nên đuổi đi là hơn. Đúng đó. Thi tiểu thư, ta khuyên cô nên nghĩ kỹ rồi hãy nói. Nếu rời khỏi Thi gia thì có lẽ sau này sẽ chẳng còn nhân vật lớn nào tiếp tục ủng hộ Thi gia nữa. Ngươi... Thôi được rồi, hai người bớt nói vài câu được không? Tề Thiên, yên tâm, thúc sẽ không đuổi con đi. Con cứ yên tâm mà, ở lại Thi gia. Nhưng thúc cũng mong con làm người thực tế một chút. Dù sao chân thật mới là chính đạo, phải không? Còn về chuyện Gia Hân nói về vị nhân vật lớn kia, cụ thể là ai ta không rõ, nhưng ta đoán chắc là Tinh Nguyệt Vũ Thần. Tinh Nguyệt Vũ Thần? Nghĩ mà xem, trước đây Lôi gia tìm chúng ta tính sổ, là Tinh Nguyệt Vũ Thần ra mặt quét sạch Lôi gia. Còn nữa, trước khi Tề Thiên trở về, Quách gia cũng luôn nhắm vào chúng ta, nhưng cuối cùng đều không giải quyết được. Đúng vậy, năm đó Quách gia, Thi gia, Giang gia có thế lực ngang nhau. Chúng ta và Giang gia luôn có quan hệ tốt. Chính là Vũ Thần đang giúp chúng ta. Quả nhiên. Nói như vậy, lần này chúng ta phải cảm ơn Tinh Nguyệt Vũ Thần đàng hoàng mới được. Đó là điều đương nhiên. 2 ngày nữa chính là nghi thức thăng chức của Vũ Thần. Vào ngày diễn ra nghi thức, không chỉ Tinh Nguyệt Vũ Thần sẽ tham dự, mà còn Điện chủ vô thượng trong truyền thuyết, nghe nói cũng sẽ đích thân đến để trao huân chương cho Vũ Thần. Nếu Vũ Thần đã giao quyền tổ chức yến tiệc lần này cho chúng ta, thì chúng ta nhất định phải dốc hết sức lực, tuyệt đối không thể để Vũ Thần thất vọng, phải không? Nhưng mà với thân phận địa vị của hai người họ, địa điểm tổ chức yến tiệc nhất định phải là nơi xa hoa nhất. Nói đến Hoài Quan thì đúng là có một nơi xa hoa nhất, đó chính là Cửu Tiêu Điện 10 sao. Nhưng mà chủ nhân của khách sạn đó có xuất thân ngút trời, không nể mặt bất kỳ ai. Chúng ta đã thương lượng với họ vài lần, đều bị họ từ chối. Nói xem phải làm sao bây giờ? Thì thúc, việc này giao cho ta. Được, ngài yên tâm. Ba, sao rồi? Vừa rồi người phụ trách của Cửu Tiêu Điện gọi cho ta, nói muốn tăng giá gấp 100 lần mới cho chúng ta thuê khách sạn. Gấp 100 lần? Thật đúng là lòng tham vô đáy. Tên phụ trách này cũng chẳng phải hạng tốt đẹp gì. Biết làm sao được, Cửu Tiêu Điện thế lực ngập trời, lại là khách sạn 10 sao duy nhất ở Hoài Quan. Thế này đi, lát nữa con dẫn Tề Thiên cùng đi một chuyến đến Cửu Tiêu Điện, thay ta thương lượng lại. Gấp 100 lần là quá nhiều. Vâng, thì thúc, ta không đồng ý. Ba để cậu ta đi với con sao? Sao hả? Con không bằng lòng sao? Cậu ta cái gì cũng chẳng hiểu, lỡ như lần trước lại bắt đầu khoác lác ba hoa, thật mất mặt. Tề Thiên, con đối với mấy chuyện đàm phán thương mại vẫn chưa quen lắm. Lần này con cứ ít nói lại một chút, đi theo sau Gia Hân học hỏi thêm chút là được. Thì thúc, lần này con sẽ tự mình đi, con sẽ cho chú một câu trả lời hài lòng. Như vậy thì được, con cũng nên học cách tự mình gánh vác rồi. Hy vọng con đừng làm chúng ta thất vọng. Nghe nói Tinh Nguyệt Vũ Thần danh tiếng lẫy lừng, đã có người trong lòng. Không biết là vị công tử nào có thể được cô để mắt tới. Tiểu Đông, khi nào con có người trong lòng rồi? Người đó là ai? Sao mẹ không biết? Người này các người đều biết, anh ấy tên là Tề Thiên, là người tiền nhiệm thiếu chủ Quách gia. Cái gì? Giang tiểu thư, nếu cô không muốn thực hiện hôn ước, cứ nói thẳng, cần gì phải tìm một cái bia đỡ đạn như vậy? Bia đỡ đạn? Tôi không có nói đùa. Tôi thật lòng thích Tề Thiên. Giang Vũ Đồng, mẹ quá nể mặt con rồi, có phải không? Quách thiếu gia chịu thực hiện hôn ước với con là đã coi trọng con.
coi trọng Giang gia chúng ta. Con không những không thực hiện hôn ước, còn thích cái tên vô dụng Tề Thiên đó. Hắn chỉ là một con cờ hó mất chủ, sao có thể xứng với con? Đúng vậy, Giang Vũ Thần, cô là vũ thần nhất quốc lừng lẫy. Dưới một người mà trên vạn người, chỉ cần một bước là có thể lên trời. Còn Tề Thiên, thân phận thấp hèn, ở bên cạnh cô chỉ làm ảnh hưởng đến con đường làm quan của cô. Cô nên suy nghĩ cho kỹ. Con đường làm quan của ta thì có liên quan gì đến ngươi? Mẹ, con thật lòng thích Tề Thiên, không quan tâm thân phận, cũng không quan tâm địa vị. Hơn nữa con cảm thấy Tề Thiên nhất định không phải kẻ tầm thường. Láo xược, chỉ có người như Quách thiếu gia mới là người tài giỏi. Tề Thiên mà con nói, hắn chỉ là một tên vô dụng. Hắn có tài cán gì mà xứng với con? Hôn ước hôm nay con không đồng ý cũng phải thực hiện cho tốt. Được thôi, hôn ước. Giang Vũ Đồng tôi hôm nay tuyên bố hôn sự này hủy bỏ. Hôn sự của tôi phải do chính tôi làm chủ. Đưa điện thoại cho tôi. Alo. Tề Thiên, anh có đang bận không? Tôi ở Cửu Tiêu Điện tìm anh có chút việc. Anh qua đây một lát đi. Giang Vũ Đồng gọi điện, nói cô ấy đang ở Cửu Tiêu Điện, bảo mình đến đón cô ấy. Không biết đã xảy ra chuyện gì. Nếu cô ấy đã ở đó, vậy mình đến xem sao. Hy vọng mọi chuyện đều tốt đẹp. Giang Vũ Đồng sẽ bỏ hôn ước, chẳng khác nào tát vào mặt Quách gia tôi. Cô có biết điều này có nghĩa là gì không? Quách thiếu gia, cậu đừng giận. Tiểu Đồng, mau xin lỗi Quách thiếu gia đi. Hôn ước này là chuyện đã được định sẵn từ đời này sang đời khác, nào phải chuyện con bé muốn hủy là hủy được. Hôn ước này đã xé bỏ rồi thì là xé bỏ rồi, không thể rút lại. Tôi cũng không muốn rút lại. Tề Thiên sẽ sớm đến đón tôi. Con Giang Vũ Đồng, đây là Cửu Tiêu Điện đấy. Cô nói tên anh trai vô dụng của tôi sẽ đến đón cô. Đừng nói đùa nữa. Đúng vậy, Cửu Tiêu Điện này chỉ người giàu sang quyền quý, người có địa vị cao mới được vào. Tề Thiên, hắn còn không có tư cách vào đây. Lấy gì mà đến đón cô? Sao nào? Mọi người không tin sao? Mẹ, hay là chúng ta đánh cược đi. Tôi cá Tề Thiên có thể vào Cửu Tiêu Điện này. Tôi cũng cá Tề Thiên tuyệt đối không phải là hạng tầm thường. Nếu hắn là người có bản lĩnh thì mẹ không được ép buộc con thực hiện hôn ước này. Bá mẫu, cứ đồng ý với Vũ Đồng đi. Tên anh trai vô dụng của tôi hiểu rõ nhất. Từ nhỏ đã bị tôi chà đạp dưới chân, chính là một tên vô dụng đúng nghĩa. Tôi hoàn toàn tự tin. Được, mẹ đồng ý. Nếu Tề Thiên thật sự là một tên vô dụng thì hôm nay con phải thực hiện hôn ước. Được. Đại nhân, Cửu Tiêu Điện này không phải ai cũng có thể vào được. Cô có nắm chắc không? Hy vọng lần này hắn cũng có thể giống như lần trước. Tề Thiên. Tề Thiên, anh cuối cùng cũng đến rồi. Cô đang làm cái gì vậy? Mẹ tôi muốn gả tôi cho Quách Quân. Anh giúp tôi một việc, giả vờ làm bạn trai của tôi được không? Mẹ, đây là bạn trai của con, Tề Thiên. Theo như giao ước, các người thua rồi. Đây chẳng phải là tên anh trai vô dụng của tôi sao? Tề Thiên, sau khi anh bị Quách gia đuổi ra khỏi nhà, nhanh chóng bám lấy Thi gia, lại quấn lấy Tinh Nguyệt Vũ Thần. Cái tài bám víu của ngươi quả thật lợi hại. Ngươi cũng sống tốt đấy, Quách Quân. Sau khi ta rời khỏi Quách gia, cái trước thiếu chủ này để cho loại người như ngươi làm. Ăn nói hàm hồ. Bá mẫu, vừa rồi Vũ Đồng nói là nếu Tề Thiên là một người xuất chúng thì cuộc đánh cược này mới tính là hắn thắng.
Một kẻ dựa vào quyền thế thi ra mới vào được cửa Cửu Tiêu Điện, không thể tính là bản lĩnh được. Không sai, Tề Thiên, chúng ta vừa mới cùng Vũ Đồng đặt ra một cuộc đánh cược. Nếu ngươi muốn làm con rể Giang gia chúng ta thì phải chứng minh thực lực của chính mình. Nếu không, ngươi phải ngoan ngoãn rời khỏi con gái ta. Được, ta không chỉ có thể chứng minh ta có đủ tư cách làm con rể Giang gia, ta còn có thể chứng minh ta còn mạnh hơn Quách Quân này nhiều. Mồm mép tép nhảy. Tề Thiên, ta biết sau khi ngươi bị Quách gia đuổi ra khỏi nhà, trong lòng rất khó chịu, muốn thể hiện trước mặt ta. Nhưng ta cũng nói cho ngươi biết, Quách gia là đệ nhất gia tộc Trung Nguyên, bền vững hàng trăm năm. Ta thân là thiếu chủ Quách gia, không phải loại công nhân quen nào đó cũng có thể đụng vào. Nói đúng lắm. Tuy nhiên, Vũ Đồng đã lập ra cuộc đánh cược, vậy thì ta so tài với ngươi một chút cũng không sao. Chi bằng hãy nói về chén trà trong tay ta. Chén trà này là một loại trà rất quý, không phải người quyền quý thì không uống được. Nếu ngươi có thể nói ra tên của loại trà này, có thể miễn cưỡng coi như ngươi bước chân vào giới thượng lưu. Thế nào? Được. Đã nếm thử rồi, chi bằng nói ra tên trà, chứng minh một chút phẩm vị của ngươi. Trà này ta không nói ra tên được. Bá mẫu, tôi đã nói rồi, Tề Thiên là đồ vô dụng mà, ngay cả một chén trà cũng không nếm ra được, còn dám tự xưng là nhân tài xuất chúng. Giang Vũ Đồng, ngươi thua rồi. Ý tôi là vị trà này quá tệ, không xứng để tôi biết tên nó. Nước trà thì nhạt, khói đục bốc lên, vị thì đắng chát. Đây đều là những khuyết điểm của nó. Tôi nói có vấn đề gì sao? Ý ngươi là trà này không xứng với ngươi. Không sai. Xa tận Côn Luân Khư miền Tây Trung Nguyên mọc lên một loại thần trà tên là Bích Lạc Hoàng Tuyền, nâu đủ nhờ tinh hoa nhật nguyệt tưới tắm. Sắc trà trong, hương thơm tự nhiên, uống lâu dài có thể kéo dài tuổi thọ. Nếu đem loại trà này so sánh với thân phận thì miễn cưỡng cũng xứng với ta. Khẩu khí thật lớn. Thần trà mà ngươi nói là cống phẩm của đại quốc, ngay cả hoàng tộc cũng khó mà nếm thử được. Một tên phế vật như ngươi cũng dám nói xứng với ngươi sao? Thôi được, có thể biết đến Bích Lạc Hoàng Tuyền của Côn Luân Khư cũng coi như có chút bản lĩnh. Nhưng mà lời này không phải cứ nói ra là được. Thế này đi, muốn cưới Giang Vũ Đồng, ngươi nên dâng lên Giang gia một phần sính lễ. Hôm nay vốn là lễ đính hôn, vậy thì hãy đưa lễ vật ra trước. Chiêu tung gạch nhử ngọc. Tôi nghe nói từ lâu bá mẫu rất thích cổ họa. Bức Xuân Phong Cửu chuyển đồ này là bút tích thực của đại sư Đường Dân ngày xưa. Tuy không sánh bằng những bức họa cổ truyền, nhưng cũng vô cùng chân quý. Đây chính là lễ vật tôi tặng cho bá mẫu. Tốt, quả nhiên là thiếu chủ Quách gia. Ta muốn có bức họa này đã lâu lắm rồi. Tề Thiên, mưu kế tung gạch nhử ngọc. Gạch của ta đã ném rồi, vậy ngọc của ngươi có phải cũng nên xuất hiện rồi không? Nhưng mà lễ vật này cũng không phải tặng bừa đâu. Muốn chứng minh thực lực của ngươi, ít nhất cũng phải đưa ra được lễ vật lọt vào mắt xanh của bá mẫu.
Đương nhiên, ngươi đến vội vàng, chưa chuẩn bị cũng là chuyện thường. Chúng ta có thể cho ngươi nửa giờ để từ từ chuẩn bị. Không cần, 30 phút quá lâu. Bá mẫu, không biết bức họa này của tôi so với Xuân Phong Cửu chuyển đồ của hắn thì như thế nào? Bức họa này là Lạc Thần Phú Đô của Cố Khải Chi đời Đông Tấn đấy. Kỹ nghệ hội họa vô cùng cao siêu. Nó không chỉ là bảo vật trấn điếm của Cửu Tiêu Điện, mà còn là danh họa truyền thế. So với Xuân Phong Cửu chuyển đồ, tất nhiên là hơn hẳn một bậc. Vậy thì dễ rồi. Hôm nay, Tề Thiên ta xin tặng bức họa này làm lễ vật cho bá mẫu. Giang Vũ Đồng, đây chính là Tề Thiên mà ngươi thích đó. Hắn chỉ là tên hề, thích làm trò hề thôi, không lấy ra được lễ vật ra hồn, lại còn ở đây là bộ làm tịch. Ván cược này, thắng bại đã quá rõ ràng. Có chơi có chịu. Tiểu Đông, hôm nay con bắt đầu thực hiện hôn ước, tránh xa tên bị ruồng bỏ này. Đợi đã, bá mẫu, bức tranh của tôi rõ ràng quý giá hơn của hắn. Dựa vào đâu tôi lại thua chứ? Dựa vào đâu? Bảo vật của Cửu Tiêu Điện, ngươi tùy tiện gỡ xuống, cứ nói là quà ngươi tặng. Ngươi tưởng ngươi là chủ nhân Cửu Tiêu Điện sao? Đúng vậy, ta chính là chủ nhân Cửu Tiêu Điện. Cơm có thể ăn bậy, nhưng lời không thể nói bậy. Cửu Tiêu Điện là tiểu lâu đệ nhất Hoài Quan, trên trường quốc tế cũng là số 1 số 2. Người đứng sau hắn là Nhậm Ngã Hành. Từ bao giờ đến lượt tên vô dụng nhà ngươi? Tề Thiên, Cửu Tiêu Điện này Quách gia ta cũng nắm 5% cổ phần. Nếu nó thật sự đổi chủ, ta sẽ là người đầu tiên nhận được tin tức. Nhưng sự đã đến nước này, ta lại không biết nơi này đã đổi chủ nhân mới. Đó là do kiến thức ngươi hạn hẹp thôi. Bá mẫu, bức tranh này người cứ nhận lấy. Nếu có vấn đề gì, ta sẽ bảo đảm. Tề Thiên, thật giả? Đừng nói đùa nữa được không? Ta chưa bao giờ nói đùa. Tề Thiên, ta thật sự bội phục cái tài năng khoác lác mặt không đổi sắc của ngươi. Vậy cũng tốt. Vậy hôm nay ta sẽ cho ngươi nhận rõ hiện thực, hiện nguyên hình. Alo Trương Giám Đốc, ở đây tôi có một người đang bịa đặt. Tôi muốn anh giúp tôi vạch trần bộ mặt thật của người này. Bá mẫu, bà ngồi đi. Tổng Giám Đốc Cửu Tiêu Điện Trương Quang Diệu sẽ đến ngay thôi. Tiểu Đông, nghe thấy chưa? Tên lừa đảo Tề Thiên này sắp bị vạch trần rồi. Con còn trông chờ gì vào hắn nữa? Tề Thiên ngày mai trò hề lè bịp thiên hạ này không thể nào lên mặt được. Ta khuyên ngươi vẫn nên suy nghĩ cho kỹ, nên kết thúc chuyện này thế nào đi. Trương Quang Diệu, anh đến rồi. Quách thiếu gia, cậu tìm tôi có việc gì? Hôm nay tôi tìm anh đến chính là muốn anh vạch trần một tên hề. Không sai, Trương Giám Đốc chính là người này. Tự ý lấy xuống bảo vật của Cửu Tiêu Điện, còn nói hắn là cái gì? Chủ nhân mới ở đây, thật là ngông cuồng. Trương Quang Diệu phải không? Vậy thì anh hãy nói rõ với bọn họ, ta rốt cuộc có phải chủ nhân nơi này không? Giám đốc Trương, sau này sinh hoạt thường nhật của điện chủ nhất định phải chăm sóc chu đáo. Vâng. Ngươi là ngươi. Chuyện gì thế này? Ngươi quen hắn ta sao? Đương nhiên là quen rồi. Cái gì? Ta tận mắt chứng kiến Nhậm Ngã Hành đem Cửu Tiêu Điện tặng cho hắn. Hắn chính là tân chủ nhân nơi này. Hắn thật sự là... Cửu Tiêu Điện này chính là Nhậm Ngã Hành nể mặt Tinh Nguyệt Vũ Thần chuyển tặng cho Tề Thiên. Nể mặt ta? Sao ta lại không biết chuyện này? Giang bá mẫu không biết điện chủ Cửu Tiêu Điện này trong mắt bà
có xứng đáng là nhân vật xuất chúng hay không? Xứng đáng. Vậy theo như giao ước, các người cũng không thể nhúng tay vào hôn ước của Giang Vũ Đồng. Quách Quân, ta dù có rời khỏi Quách gia, cũng không đến lượt ngươi gào thét với ta. Tề Thiên, không ngờ ngươi quả thật có chút bản lĩnh, là ta xem thường ngươi rồi. Nhưng mà ngươi đừng quên, trong tay ta còn có bằng chứng ngươi giả mạo điện chủ. Nghi thức thăng chức ngày mai, điện chủ cũng sẽ đến. Chúng ta hẹn gặp lại. Quách Quân, ngươi chưa lấy bức tranh này kìa. Ai cho phép ngươi tự ý tăng giá với Thi gia lên gấp trăm lần? Tôi xin lỗi, Tề tiên sinh. Ngươi bây giờ gọi lại cho họ, bảo họ chuẩn bị cho tốt vào. Vâng, tôi đi làm ngay. Nhậm Ngã Hành là nể mặt ta mới tặng Cửu Tiêu Điện cho ngươi, nhưng ta biết rõ bản thân ta không có năng lực này. Tề Thiên, ngươi thành thật nói cho ta biết, ngươi rốt cuộc là ai? Ta quả thực chưa nói cho ngươi biết. Quan hệ của ta và Nhậm Ngã Hành rất tốt. Đừng lừa ta nữa. Thứ mà ngươi che giấu vĩnh viễn không chỉ có vậy. Nhưng mà nể mặt ngươi hôm nay đã giúp ta. Ta nói cho ngươi một bí mật về ngươi. Bí mật? Thật không giấu gì. Cách đây không lâu, ta đã tìm được tung tích của mẫu thân ngươi. Mẫu thân ta sao? Bà ấy hiện giờ đang ở đâu? Ngươi đừng kích động. Bà ấy vẫn rất khỏe mạnh và an toàn. Nhưng nếu ta nói cho ngươi biết vị trí của bà ấy, thì bà ấy sẽ gặp nguy hiểm. Bởi vì Quách gia cũng đang tìm bà ấy. Cho nên ta mới muốn xác nhận thân phận của ngươi. Ta muốn biết ngươi có năng lực bảo vệ bà ấy hay không. Ta nói cho ngươi biết tất cả. Ngươi dẫn ta đi tìm mẫu thân ta. Được. Chuyện hôm nay cảm ơn ngươi. Chuyện nhỏ thôi mà, không đáng nhắc tới. Trước đây ngươi đã hứa với ta, chỉ cần tìm được Tề bá mẫu, ngươi sẽ thành thật kể cho ta nghe tất cả. Ngươi rốt cuộc muốn biết điều gì? Ta muốn biết ngươi rốt cuộc có thích ta hay không? Nữ vũ thần đệ nhất Trung Nguyên, tuyệt thế giai nhân, khuynh quốc khuynh thành. Một nữ nhân ưu tú như vậy, nam nhân nào mà không thích chứ? Vậy trước đây ta theo đuổi ngươi, tại sao ngươi không đồng ý? Ngươi có biết không, buổi yến tiệc lần trước, ta vốn định cầu hôn ngươi trước mặt mọi người. Giang Vũ Đồng, thực ra ta rất tò mò. Ngươi thân là vũ thần, thanh niên tài tuấn nào mà ngươi không tìm được? Tại sao lại cứ phải tốn thời gian với ta? Trước mặt người ngoài, ngươi chẳng làm nên trò trống gì, là một tên vô dụng. Nhưng ta không nghĩ vậy. Từ lần đầu tiên chúng ta gặp mặt, ta đã cảm thấy ngươi có một khí chất rất khác biệt. Ngươi chắc chắn không phải đang nằm mơ giữa ban ngày chứ? Ta chắc chắn. Ta thậm chí còn nghĩ ngươi có phải là một vị vũ thần nào đó đang ẩn danh không? Hôm sau là nghi thức thăng chức của ngươi. Ta sẽ đến. Đến lúc đó ngươi sẽ biết. Điện chủ, chủ mẫu đã được sắp xếp xong hết rồi. Điện chủ đại nhân, giờ chủ mẫu đã được tìm thấy, vậy ngài có muốn tiết lộ thân phận không? Hôm nay bà ấy bị kinh hãi, cứ để bà ấy nghỉ ngơi cho tốt đã. Được. Ngoài ra, yến tiệc thăng chức, Thi gia đã chuẩn bị xong xuôi. Bạch Kim Long bào, Huyền Thiên Trung Nguyên của ngài, lệnh bài thăng chức đều đã chuẩn bị đâu vào đấy. Chỉ chờ đến ngày mai, ngài đích thân trao tặng huân chương cho Giang Vũ Đồng. Truyền lại xuống. Hôm sau, điện chủ sẽ đích thân tới dự. Vâng. Được. Được, cảm ơn Trương giám đốc. Tạm biệt. Sao rồi? Nói sao? Mấy người đoán xem. Vừa rồi Trương giám đốc gọi điện nói rằng tân chủ nhân của Cửu Tiêu Điện chính là Tề Thiên. Chuyện này, Trương giám đốc còn nói, cứ yên tâm, chuẩn bị nghi thức thăng chức đi.
Những gì ngươi nói đều là thật sao, tên vô dụng đó? Tề Thiên đó, hắn ta thật sự trở thành chủ nhân của Cửu Tiêu Điện sao? Ta nghe tận tai. Sao có thể là giả được? Trương giám đốc đó, ông ta còn nói, ngay cả Tinh Nguyệt Vũ Thần Giang Vũ Đồng cũng rất mực yêu mến hắn. Nói như vậy thì tên Tề Thiên đó, những gì nói trước đây đều là thật sao? Chẳng lẽ hắn thật sự là nhân vật tầm cỡ nào đó sao? Hắn có thể trở thành chủ nhân của Cửu Tiêu Điện. Vậy tại sao trước đó nhất định phải vào nhà chúng ta? Chẳng lẽ thật sự là đến báo ân? Là chúng ta đã hiểu lầm hắn rồi. Ba, má, con nghĩ chúng ta phải suy nghĩ lại chuyện hôn sự này. Có lẽ chúng ta thật sự có thể dựa vào vị Vũ Thần ẩn danh có thân thế này để mang đến sự thăng tiến cho Thi gia chúng ta. Mọi người thấy thế nào? Ta thấy con và Tề Thiên là xứng đôi nhất. Trước đây hai người còn chẳng coi người ta ra gì, chê thân phận người ta thấp kém. Nhưng giờ thì tốt rồi. Hắn là chủ nhân của Cửu Tiêu Điện, thân phận địa vị còn cao hơn chúng ta. Hơn nữa, hai đứa còn có hôn ước, không còn gì thích hợp hơn rồi. Chuyện này không được, ta vẫn không đồng ý. Hải Yến, bà rốt cuộc là có ý gì vậy? Đúng rồi, má, hắn đã là chủ nhân của Cửu Tiêu Điện rồi, sao má vẫn không chọn hắn? Chủ nhân Cửu Tiêu Điện thì sao chứ? Hắn chẳng phải vẫn nằm trong danh sách truy nã của Quách gia sao? Mọi người nghĩ xem, những chuyện xảy ra mấy ngày này chỉ vì có liên quan đến Thi gia chúng ta mà suýt nữa khiến chúng ta tan cửa nát nhà. Hắn mà thật sự trở thành con rể Thi gia chúng ta thì còn ra thể thống gì nữa? Theo ta thấy, đợi khi nào hắn thật sự có thể cùng Quách gia đối đầu trực diện thì hãy cân nhắc chuyện làm con rể Thi gia chúng ta. Bà đấy. Nhưng mà nói cũng đúng. Quách gia có gia thế tầm cỡ, Tề Thiên dù có bản lĩnh đến đâu cũng không thể lay chuyển địa vị của Quách gia. Vậy thì chứng tỏ hắn không xứng làm con rể Thi gia chúng ta. Bẩm đại nhân, nghi thức thăng chức ngày mai đã chuẩn bị xong xuôi cả rồi. Tốt. Lộc Y mạo muội hỏi, cô đang lo lắng cho Tề Thiên sao? Đúng vậy. Trong buổi yến tiệc thăng chức ngày mai, điện chủ Tinh Điện cũng sẽ đích thân đến dự, trao huân chương cho ta. Đồng thời, Quách gia chắc chắn cũng sẽ không để yên đâu. Trong tay bọn họ đang nắm giữ bằng chứng Tề Thiên giả mạo điện chủ. Đến lúc đó, nhất định sẽ trình báo lên điện chủ. Nhưng mà Tề Thiên dường như lại chẳng hề sợ hãi. Ngươi nghĩ bằng cách nào có thể chống lại sự trừng phạt của điện chủ? Chuyện này, điện chủ Tinh Điện có địa vị trên vạn người, trấn áp thiên hạ. Nếu thật sự giáng tội xuống, e rằng không một ai có thể cản nổi. Thứ ta bảo ngươi chuẩn bị, đã chuẩn bị xong chưa? Đã chuẩn bị xong rồi. Nhưng mà ngươi chắc chắn muốn làm vậy sao? Đây là cách duy nhất ta nghĩ ra để bảo vệ Tề Thiên. Cho dù là cách trước của ta cũng không sao cả. Tuân mệnh. Quách thiếu gia, không ngờ yến tiệc hôm nay lại khiến ngài phải đích thân tới. Phải đó, Quách thiếu gia, ngài có thể đến đây, cả hội trường này đều rạng rỡ hẳn lên. Các ngươi không cần phải tâng bốc ta. Mục đích ta đến đây hôm nay cũng giống như các ngươi, cũng là muốn gặp vị điện chủ Tinh Điện một tay che trời kia. Yến tiệc này, ngài ấy mới là nhân vật chính. Quách thiếu gia khiêm tốn quá. Cho dù ngài không phải là nhân vật chính hôm nay thì cũng là khách quý quan trọng. Nếu Quách thiếu gia hôm nay có thể được điện chủ để mắt tới thì nền móng của Quách gia sẽ càng thêm vững chắc. Đúng vậy, Quách thiếu gia, sau này ngài nhất định đừng quên chúng tôi nhé. Được thôi, nếu ta hôm nay có thể được điện chủ để mắt, nhất định sẽ tiến cử các vị với điện chủ. Tiến cử với điện chủ chỉ dựa vào Quách quân ngươi. Ta còn đang nghĩ là con chó nào sủa loạn lên đây, thì ra là tên phế vật nhà ngươi. Huynh trưởng tốt của ta, không ngờ hôm nay huynh thật sự dám đến đây. Ngươi cũng đến được, tại sao ta lại không đến được? Tề Thiên, ngươi không cần phải đấu võ mồm với ta ở đây. Ta đã nói rồi, hôm nay khi điện chủ xuất hiện, ta sẽ đích thân bẩm báo, vạch trần tội trạng của ngươi. Nói được làm được. Quách thiếu nói đúng. Tề Thiên, ngươi đã đắc tội với Tinh Điện, dù thân phận ngươi cao đến đâu cũng khó thoát khỏi sự trừng phạt của Tinh Điện. Trừng phạt? Huynh trưởng tốt của ta, ngươi có biết hay không, cho dù ngươi có may mắn dựa dẫm vào mấy vị vũ thần, trong mắt ta, trong mắt Quách gia,
Ngươi vẫn chỉ là một kẻ vô dụng. Ở Trung Nguyên này, Quách gia ta chính là trời. Ngươi cứ chờ mà bị trừng trị đi. Vậy ta cũng nói cho ngươi một sự thật. Ở đây, ta mới là trời. Chư vị, hoan nghênh đến dự yến tiệc thăng cấp của Tinh Nguyệt Vũ Thần Giang Vũ Đồng. Yến tiệc lần này, theo truyền thuyết, Điện chủ Tinh Nguyệt cũng sẽ đích thân đến dự để ban tặng huân chương tinh điện cho Tinh Nguyệt Vũ Thần. Bây giờ yến tiệc bắt đầu. Xin mời Tinh Nguyệt Vũ Thần và tinh điện sứ giả bước lên. Vũ thần Giang Vũ Đồng, một người địch vạn kẻ thù, tiêu diệt kẻ thù, lập được công lớn, công huân hiển hách, đặc biệt ban tặng tinh điện huân chương, phê duyệt vào tinh điện nhậm chức. Giang Vũ Thần tiếp chỉ. Giang Vũ Đồng tiếp chỉ. Khoan đã. Sứ giả đại nhân, về việc Giang Vũ Đồng vào tinh điện nhận chức, tôi có ý kiến. Ngươi có ý kiến gì? Chư vị, chúng ta đều biết tinh điện là thiên hạ đệ nhất điện, uy danh lừng lẫy. Người trong điện không ai không phải là người có chiến công hiển hách, đức tài vẹn toàn. Mà hôm nay tôi tố cáo Giang Vũ Đồng đức không xứng vị. Mọi người có điều không biết, hắn, đứa con bị vứt bỏ của Quách gia, Tề Thiên, láo xược, mạo nhận thân phận điện chủ, xúc phạm thân uy của điện chủ, phạm đại tội bất kính. Còn Giang Vũ Đồng che giấu tội của Tề Thiên, mưu toan che đậy, phạm tội bao che. Đây chính là đức không xứng với vị. Làm sao có thể vào tinh điện? Quách quân, ngươi đừng ngậm máu phun người. Ta ngậm máu phun người. Chư vị, đây chính là chứng cứ. Tề Thiên mạo nhận điện chủ và Giang Vũ Đồng bao che cho nhất cử nhất động của Tề Thiên. Ngươi nói thật cho ta biết, có phải là ngươi không? Thật không giấu gì, ta chính là người mà các ngươi gọi là tinh điện điện chủ. Hay cho ngươi Tề Thiên, ta nói dạo này ngươi sao lại bớt háo sắc, thì ra là gây ra đại họa ngập trời như thế này. Tề Thiên, ngươi thật sự mạo nhận điện chủ sao? Ta có tự xưng là điện chủ, ngươi còn dám thừa nhận? Ta đã nói không thể gả Gia Hân cho hắn. Ngươi xem, gây ra chuyện lớn thế này, cả nhà ta đều bị liên lụy. Đắc tội với Quách gia, chúng ta còn có đường sống. Đắc tội với điện chủ thì chỉ có đường ngủm thôi. Mẹ, may mà lúc trước mẹ không đồng ý hôn sự của chúng con, nếu không, nhà chúng ta sẽ gặp họa. Tề Thiên, ngươi thật sự không nên mạo nhận điện chủ. Bây giờ, Thúc làm sao cứu ngươi đây? Thúc, ta không sao. Sứ giả đại nhân, chứng cứ rõ ràng, xin ngài định đoạt. Giang Vũ Thần, những gì Quách quân nói có đúng sự thật không? Đại nhân, đúng vậy, quả đúng là như vậy. Được. Tề Thiên, nghe thấy chưa? Đắc tội với điện chủ, hôm nay không ai dám bảo vệ ngươi. Nhưng mà Giang Vũ Đồng ta xin thề ở đây, chuyện này cùng Tề Thiên chẳng hề liên quan, toàn bộ là do một mình ta làm. Nếu điện chủ trách phạt, ta nguyện ý một mình gánh chịu. Kính xin sứ giả thu hồi tư cách thăng cấp của ta. Ta nguyện từ bỏ chức vị Vũ Thần để xoa dịu cơn thịnh nộ của điện chủ. Giang Vũ Đồng, ngươi điên rồi. Tháo bỏ chức trách Vũ Thần, ngươi về sau sẽ trở thành thường dân. Những thành tích trước đây, võ công, đều sẽ tan thành mây khói vì một con cờ hó mất chủ. Ngươi cần gì phải làm đến mức này? Tề Thiên, ngươi cứ yên tâm. Tuy ngươi đắc tội với điện chủ, nhưng với chức vị Vũ Thần của ta, cũng có thể bảo vệ ngươi một lần. Chỉ cần có thể bảo vệ hắn chu toàn, mất đi tất cả, ta cũng không tiếc. Điên rồi. Ngươi thật sự điên rồi. Phải đó, Vũ Thần đại nhân. Vì một con cờ hó mất chủ như vậy, đáng sao? Đúng vậy, Vũ Thần,
Tề Thiên nhiều lần ăn nói ngông cuồng, vô pháp vô thiên. Không cần thiết vì hắn hy sinh đến mức này. Nghe thấy chưa, Tề Thiên? Dù có vũ thần thay ngươi chịu tội, có thể may mắn tránh được hình phạt của điện chủ, nhưng ngươi về sau cũng sẽ bị người đời cười nhạo. Nếu ngươi là nam nhân thì tự mình đứng ra. Đứng ra. Đứng ra đi. Đừng đi. Thì thúc thúc. Một người làm, một người chịu. Tề Thiên ta tự xưng là điện chủ, cũng không cần bất kỳ ai đứng ra chịu tội thay ta. Giang Vũ Đồng, ngươi là vũ thần thì cứ an phận làm vũ thần đi. Tề Thiên, ngươi thật là khoác lác. Ngươi có tư cách gì? Đây chính là tư cách của ta. Bái kiến điện chủ. Chuyện này là sao? Không. Không thể nào. Tề Thiên, ngươi rõ ràng chỉ là một con cờ háo mất chủ, kẻ bị Quách gia đuổi ra khỏi cửa, một kẻ dòng máu thấp hèn, không xứng bước vào Quách gia. Sao có thể là điện chủ? Ngươi, các ngươi nhất định đang lừa ta. Tề Thiên, ngươi mất đi sự ủng hộ của Quách gia, điên cuồng trốn tránh sự truy bắt của Quách gia. Ngươi làm sao có thể có thành tựu hiện tại? Quách quân ta rõ ràng mới là thiếu chủ Quách gia. Ngươi lấy gì mà so với ta? Quách quân, từ nhỏ đến lớn, ngươi đều không bằng ta. Thứ ngươi dựa vào chẳng qua chỉ là quyền thế của Quách gia, còn ta, từ đầu đến cuối đều chỉ dựa vào chính mình. Đó chính là sự khác biệt giữa ngươi và ta. Trong mắt ta, ngươi chẳng qua chỉ là một tên hề. Xem ra, ta không làm đại ca của ngươi ngần ấy năm, thật sự đã cho ngươi rất nhiều tự tin. Ta nói cho ngươi biết, chỉ cần ta còn sống một ngày, ngươi sẽ mãi mãi chỉ là đệ đệ. Không thể nào. Quách gia ta mới là trời ở Trung Nguyên. Ta là thiếu chủ Quách gia. Ngươi không xứng so với ta. Ngươi, còn có cả người mẹ tiện nhân đó của ngươi, lúc trước nên ngủm trong tay ta. Ngươi là điện chủ thì đã sao? Đến nộp mạng đi. Tiêu rồi. Sắp đổi thay rồi. Quách gia coi mạng người như cỏ rác, coi trời bằng vung, khinh thường thiên uy Trung Nguyên. Từ hôm nay trở đi, ta tuyên bố Trung Nguyên không còn Quách gia. Người đâu? Đưa xuống, điều tra kỹ lưỡng. Vâng. Tề Thiên, ngươi không thể làm vậy. Tề Thiên, ta còn phải thông báo với mọi người. Giang Vũ Đồng, đức tài vẹn toàn, công trạng vượt trội, từ hôm nay trở đi vào tinh điện, đảm nhiệm chức thần vệ điện chủ, được ban thưởng huân chương, thăng quan tiến chức. Ngươi thật sự là điện chủ sao? Ta đã nói với ngươi rồi. Khi ta gặp lại mẹ ta, sẽ nói rõ mọi chuyện với ngươi. Ta chính là điện chủ mà ngươi nói đến. Chỉ là không biết, đổi một thân phận khác, ngươi có còn thích ta không? Tình cảm của ta dành cho ngươi chưa bao giờ thay đổi. Tề Thiên, đây là hôn thư của chúng ta, ngươi phải thực hiện. Tề Thiên, bây giờ là thời đại hôn nhân tự do. Hôn nhân của chính mình, tự mình làm chủ, thúc không can thiệp. Tôi thấy Thi tổng nói đúng. Tề Thiên, dù con lựa chọn thế nào, mẹ cũng sẽ ủng hộ con. Nhưng mà mẹ mong con đừng quên, người có tình với con. Thì thúc thúc, mẹ, hai người nói đúng. Chiếc nhẫn này là mẹ tôi nói,
thuộc về con dâu tương lai. Em đồng ý chứ?